Chào mừng thủ phú Long Thành. Trần Tổng là người giàu nhất, trẻ tuổi nhất Long Thành. Ngài có cảm nghĩ gì không? Trần Tổng, nghe nói ngài không hứng thú với tiền bạc. Xin hỏi có thật không? Không sai. Tiền đối với tôi mà nói chỉ là một chuỗi dãy số vô nghĩa thôi. Nếu như có kiếp sau, tôi thật sự hy vọng mình có thể là một công tử ăn chơi trác táng, một kẻ phá gia chi tử. Trần Tổng, được rồi. Trần Tổng của chúng tôi vừa về, đã rất mệt rồi. Trần Tổng, thưa ngài, các cổ đông đều đang đợi ngài họp đấy. Bảo bọn họ đợi đi. Xem xong 2 chương này rồi đi. Quyển tiểu thuyết này hay đến vậy sao? Người hiện đại xuyên không về cổ đại, gần như có thể muốn làm gì thì làm. Đương nhiên là hay rồi. Cô có muốn xem cùng không? Nếu Trần Tổng thích xuyên không như vậy, vậy chúc ngài kiếp sau về cổ đại đầu thai cho tốt nhé. Sao cô lại muốn hại tôi? Đừng trách tôi. Trách thì trách anh, động vào quá nhiều miếng bánh của người khác. Sở Quốc, Hoàng trị năm thứ 11. Tiện nhân, cô dám hại ta. Thiếu gia, ngài tỉnh rồi. Diệp Hạo, đại thiếu gia Diệp phủ. Thiếu gia, ngươi là ai? Tôi là Tiểu Hồng. Tiểu Hồng, tỷ nữ Diệp phủ. Sở Quốc, Hoàng trị năm thứ 11. Ta xuyên không rồi. Xuyên không gì chứ? Thiếu gia, ngài đang nói gì vậy? Không có gì. Đau quá. Chẳng lẽ ta thật sự xuyên không đến cổ đại rồi? Đây không phải điện thoại của ta sao? Cái này sao còn có thể xuyên không theo? Còn có cả sóng nữa. Thiếu gia, đây là cái đồ vật gì vậy? Kỳ lạ thật. Còn phát sáng nữa. Không có gì, chỉ là một món đồ chơi thôi. Đúng rồi. Bây giờ ta còn bao nhiêu tiền? Bổn thiếu gia còn lại bao nhiêu gia sản? Vốn dĩ có rất nhiều, nhưng mà tối hôm qua ngài đã thua sạch mất hết rồi. Thua sạch rồi. Lớn nhỏ, giấy thế chấp gia sản. Nói như vậy là ta còn chưa kịp ăn chơi trác táng, thì những thứ này đều không còn là của ta nữa rồi sao? Thiếu gia, không xong rồi. Vương lão bản của Phương Bạc Vĩnh Khánh dẫn người tìm đến rồi. Phú quý, người hầu Diệp phủ. Diệp thiếu gia, Vương lão bản, người Phương Bạc Vĩnh Khánh. Chuyện tối qua chắc ngài không quên chứ? Đến đây, mau đem đồ vật đáng giá chuyển ra ngoài trước đi. Khoan đã. Sao vậy, Diệp thiếu gia? Theo quy định trong khế ước, hiện tại toàn bộ tài sản của Diệp gia ngài đều là của ta rồi. Chẳng lẽ ngài muốn trở mặt sao? Trở mặt thì không đến mức. Chỉ là trên khế ước này viết rõ ràng rành mạch, trong vòng 7 ngày này, nếu ta không đem 30 vạn lượng bạc trắng trả lại cho ngươi, thì Diệp phủ này mới là của ngươi. Nhưng mà bây giờ, mới chỉ vừa qua 1 ngày, Vương lão bản đã tìm tới cửa rồi. Có phải hơi có gì khác biệt sao? Đương nhiên là có. Trong 6 ngày đó, đủ để ta làm được rất nhiều việc. 30 vạn lượng bạc trắng còn con, ta căn bản không để vào mắt. Diệp thiếu gia, chẳng lẽ ngài đang nói đùa? Mấy đời tích góp của nhà họ Diệp cũng còn chưa tới mức đó. 30 vạn trong 6 ngày. Việc này không cần Vương lão bản lo lắng. Tóm lại, thời gian chưa đến, mọi thứ ở Diệp phủ này vẫn là của ta. Phú quý, tiễn khách. Mời Vương lão bản. Được. Diệp thiếu gia đã có lòng tin như vậy, ta ngược lại muốn xem 6 ngày sau lấy đâu ra 30 vạn này. 30 vạn lận đó, thiếu gia, bán cả tổ trạch cũng không trả nổi đâu. Lão gia sắp về rồi.
Nếu để ông ấy biết thiếu gia người đem cả nhà đi cầm cố, chắc chắn sẽ đánh chúng ta mất. Đúng vậy. Không phải, tôi nói hai người, hoảng cái gì chứ? Chẳng phải chỉ 30 vạn lượng thôi sao? Mấy ngày nữa, ta kiếm về cho, không phải là được sao? Kiếm về? Kiếm thế nào? Thiếu gia của tôi ơi! Ngài ngàn vạn lần đừng có đi đánh bạc đấy. Nhà chúng ta chỉ còn lại một căn tổ trạch này thôi. Ngài mà lại thua hết nữa, thì lão gia về, chắc chắn sẽ đánh ngài đi đời đó. Đánh bạc? Hai người hiểu lầm ta rồi. Ta không hề nghĩ đến chuyện đi đánh bạc. Thiếu gia, hay là chúng ta ra ngoài, tìm chỗ nào đó, trốn mấy ngày đi, đợi lão gia nguôi giận rồi về. Lão gia chỉ có mỗi ngài là con trai độc nhất thôi, ông ấy chắc chắn sẽ không nỡ đánh cậu thật đâu. Đúng. Sao bây giờ nói thật cũng không ai tin vậy? Mấy chục vạn lượng bạc tuy nhiều, nhưng đối với ta, người xuyên không từ thế kỷ 21 đến một bậc tinh anh thương mại mà nói, đơn giản chỉ là... Được rồi. Chẳng phải chỉ là 30 vạn lượng bạc trắng thôi sao? Dù là cả triệu lượng bạc, ta cũng có cách trong vòng 6 ngày kiếm về cho các ngươi. Hai người các ngươi cứ chờ mà xem đi. Không ngờ, đến thế giới này rồi, điện thoại di động vẫn dùng được. Thật thần kỳ. Lâm ăn này đã liên tục nắng nóng suốt 1 tháng rồi, bán nước đá, chắc là kiếm được tiền lắm đây. Thiếu gia, ngài mua nhiều mang tiêu như vậy làm gì? Chẳng phải thiếu gia đã nói rồi sao, thiếu gia muốn kiếm tiền đó. Kiếm tiền? Mang tiêu này mà cũng kiếm ra tiền được sao? Cái này thì ngươi không hiểu đâu. Ta nói cho ngươi biết, cái mang tiêu này chính là một thứ tốt đấy, không những có thể làm thuốc nổ, còn có thể tạo nước đá nữa. Nước đá sao? Đúng rồi. Trời tháng 7 nóng nực thế này, làm sao mà làm ra nước đá được chứ? Ngươi khoan hãy chê cười đi. Ngươi không tin đúng không? Ngươi lại đây cho ta. Đổ vào đi. Nhìn cho kỹ đây. Thế nào? Đây, đúng là đóng băng rồi. Ngươi nói xem, với cái cách tạo nước đá này thì chúng ta có kiếm được tiền không? Có thể kiếm được. Nhưng chúng ta cứ bán từng khối thế này thì phải bán đến bao giờ mới kiếm đủ 30 vạn lượng đây? Ngươi ngốc sao? Chẳng lẽ chúng ta không thể thuê người đi bán sao? Có nói ngươi cũng không hiểu. Ngươi gọi phú quý cho ta. Vâng. 1 vạn lượng bạc cũng không còn sao? Cái thằng phá gia này không bị đánh mất mạng, đúng là kỳ tích mà. Nhưng mà hình như ta nhớ, ta có một người thân thích giàu có phải không? Đúng là có một người. Chỉ là nhị gia ông ấy không sao, quan hệ không tốt đúng không? Ta không tin ông ta có cơ hội kiếm tiền mà không chịu làm. Tiểu Hồng, mang số nước đá này theo ta đến nhà nhị thúc một chuyến. Dạ vâng. Cái gì? Diệp nhị thúc, thúc của Diệp Hạo. Vay 1 vạn, trả 3 vạn. Nhị thúc, đây là nước đá cháu vừa tạo ra, chỉ cần thúc chịu cho cháu vay 1 vạn lượng, cháu đảm bảo trong vòng 7 ngày sẽ trả thúc gấp đôi. Thế nào? Trời tháng 7 mà có thể tạo ra nước đá. Diệp Hạo, cháu đang coi thúc là một đứa trẻ mới lên 3 sao, còn đòi vay 1 trả 3. Cháu là cái loại gì? Thúc còn lạ gì chứ? Nhị thúc, cháu cũng đừng trách nhị thúc không nể tình. Nếu cháu thật sự có bản lĩnh, cháu đem giấy tờ của căn tổ trạch đó đem ra thế chấp. Chỉ cần cháu đồng ý, ta lập tức đưa tiền cho cháu. Nhị thúc, thúc đúng là sư tử ngoạm lớn mà. Theo cháu biết, cái căn tổ trạch của cháu đó ít nhất cũng đáng giá 10 vạn lượng. 1 vạn lượng của thúc nếu như thấy đắt thì có thể từ chối mà. Đây không phải là đường ca phá của ta sao? Diệp Vũ, đường đệ của Diệp Hạo. Sao thế? Thua sạch gia sản rồi hả? Đến nhà ta đòi tiền sao? Nhị thúc, cháu vô cùng có ý tốt, muốn dẫn mọi người cùng kiếm tiền. Các người không muốn thì thôi, có cần phải làm nhục như vậy không? Diệp Vũ, ăn nói kiểu gì vậy? Chẳng lẽ những lời con nói không phải là sự thật sao? Nghe nói huynh muốn 1 vạn lượng. Được thôi, chỉ cần hôm nay huynh quỳ xuống cầu xin ta, số tiền này ta sẽ cho huynh.
Được. Chuyện hôm nay ta ghi nhớ trong lòng. Sau này các người đừng hối hận là được. Chúng ta đi. Thiếu gia, vậy phải làm sao đây? Còn có thể làm sao? Chỉ có thể tìm một môi giới trước, đem căn tổ trạch của ta thế chấp trước đã. Như vậy có phải là quá mạo hiểm không? Đúng vậy. Lỡ như chúng ta không kiếm lại được, lão gia sắp về rồi. Sợ cái gì, Phú Quý? Ngươi có biết cái tên Phú Quý là mưu cầu trong hiểm nguy không? Hơn nữa, phương pháp tạo nước đá này lãi ổn định, không lỗ. Chẳng qua chỉ là vấn đề kiếm nhiều hay ít mà thôi. Đi thôi. Ông chủ, giấy tờ nhà. Diệp thiếu gia. Đây là 8 vạn lượng. Ngài đếm thử xem. Không cần đâu. Làm phiền ngài giúp tôi cất giữ giấy tờ nhà này cẩn thận, 7 ngày sau tôi nhất định sẽ đến lấy. Đi thôi. Phú Quý, người cầm số tiền này đi mua người. Mua trước 50-60 người đi. Thiếu gia. Nhiều vậy sao? Nhiều gì chứ? Ta nói cho người biết, những người này sau này đều dùng được cả. Điều quan trọng nhất là phương pháp tạo nước đá của chúng ta sẽ không bị tiết lộ ra ngoài quá nhanh đâu. Này Tiểu Hồng. Dạ. Người đó, cầm lấy số này, trước tiên đi mua hết cho ta, mang tiêu và chung. Trên thị trường, đặc biệt là cái chung này, càng lớn càng tốt. Vâng, thiếu gia. Còn về số này, cứ để bổn thiếu gia tiêu xài cho thỏa thích. Thiếu gia, người đều đã được sắp xếp vào trong viện rồi. Mang tiêu và chung vừa nãy cũng đã được đưa đến hết rồi. Tốt. Giờ thì vạn sự đã sẵn sàng, chỉ còn thiếu gió đông thôi. Mấy ngày trước, ta nhận được tin tức của Vương lão bản nói Diệp Hạo đã đem cả từ đường của nhà chúng ta thế chấp cho hắn rồi. Hắn ta sẽ không thật sự làm ra được cái thứ nước đá gì đó chứ? Cha ơi, cha đang nói đùa gì vậy? Thời tiết này, nếu hắn ta có thể tạo ra nước đá, vậy thì đúng là thần thánh phương nào rồi. 7 ngày đã đến rồi. Đi thôi, cùng nhau đi tìm Vương lão bản. Đem những thứ cần lấy về. Cha, cái nhà của thằng phá gia chi tử đó là cha mua sao? Cái nhà đó vốn dĩ thuộc về ta. Bây giờ chẳng qua chỉ là để nó trở về với chủ cũ mà thôi. Đi thôi. Chúng ta tính cả số ngân lượng này, có phải là xấp xỉ bỏ túi hơn 70 vạn lượng rồi không? Phú Quý bên đó còn một số sổ sách vẫn chưa được ghi vào, nếu không thì còn nhiều hơn nữa. Thiếu gia, Vương lão bản bọn họ đến thu nợ rồi. Đến thì đến, có gì phải hoảng. Tiểu Hồng, lập tức lấy 30 vạn lượng, đưa đến đại sảnh. Vâng. Đi thôi. Ngọn gió nào đưa nhị thúc đến đây vậy? Vũ đệ, ngồi đi, mau ngồi. Là do thúc lo lắng gia nghiệp của Diệp gia chúng ta rơi vào tay người khác mà, nên đặc biệt đi theo Vương lão bản đến đây để tiếp quản lại Diệp thiếu gia. Thời hạn 7 ngày đã đến rồi. Không biết ngân lượng của ngài đã chuẩn bị xong hết chưa? Còn phải hỏi sao? 30 vạn lượng. Ngươi có bán cả hắn đi, hắn cũng không gom đủ được đâu. Thật sao? Lẽ nào ta nói sai? Nếu Diệp Hạo huynh có thể trong thời gian ngắn như vậy gom đủ 30 vạn, đầu của Diệp Vũ ta sẽ gỡ xuống, cho huynh đá như đá cầu cũng được. Đây là chính đệ nói đó nha, Vũ đệ. Vậy lát nữa e rằng phải khiến đệ thất vọng rồi. Tiểu Hồng, lấy tiền. Đến đây. Vũ đệ, tiền đã đến rồi nha. Đệ xem khi nào thì gỡ đầu của đệ xuống, cho ta đá như đá cầu đây. Huynh, Vương lão bản lại xem thử đi. Chuyện này không thể nào, Vương lão bản, chuyện này nhất định là giả. Không thể nào trong một thời gian ngắn gom được nhiều tiền như vậy. Cháu đã làm như thế nào? Chẳng lẽ trời nóng như vậy cháu thật sự có thể tạo ra nước đá? Nhờ phúc của nhị thúc, gần đây làm nước đá quả thật là kiếm được không ít tiền. Đúng rồi Phú Quý, nhị thúc ta vất vả đường xa đến đây, ngươi mau đi lấy cho nhị thúc ta một ít nước đá đi. Được. Vương lão bản, vậy thì khế ước kia
Có thể trả lại cho ta được không? Không ngờ Diệp thiếu gia thật đúng là tuổi trẻ tài cao. Vương lão bản, vậy ta không tiễn nữa. Không ngờ thằng nhóc này thật sự làm ra nước đá được. Hắn đã làm như thế nào? Bất kể hắn làm như thế nào, trong vòng 1 tuần ngắn ngủi này mà có thể kiếm được 30 vạn. Buôn bán cái này còn lời hơn cả buôn lậu muối. Nhớ kỹ, nghĩ đủ mọi cách, phải moi được cách làm của hắn ra cho bằng được. Không biết nhị thúc đến thăm muộn như vậy là có chuyện gì sao? Hạo Nhi, ngày đó thật sự là nhị thúc sai rồi. Mấy ngày nay nhị thúc về nhà suy nghĩ rất lâu, càng nghĩ càng thấy có lỗi với ông nội đã khuất của con. Lão hồ ly, giả bộ cũng khá giống đó chứ. Chúng ta vốn là người một nhà. Nhị thúc không nên vì trước kia con làm loạn mà từ chối giúp con. Nhưng mà con ngàn vạn lần đừng trách nhị thúc. Nhị thúc sợ đưa tiền cho con sẽ hại con. Ta tin người chắc. Nói đi nhị thúc, rốt cuộc có chuyện gì? Thật ra cũng không có chuyện gì khác, chính là cái việc làm nước đá của con đó. Nhị thúc cũng quan sát một chút rồi. Cái thị trường Lâm An này con hoàn toàn không nuốt nổi đâu. Chi bằng đem cái cách làm này của con nói cho nhị thúc biết đi. Nhị thúc giúp con khai thương ở nhiều trấn thành, dù sao cũng là người một nhà, tiền cũng vào chung một chỗ thôi. Không phải nhị thúc. Nhị thúc ơi, thúc đúng là xem con như thằng ngốc rồi sao? Lúc trước con đến cửa tìm thúc vay 1 vạn lượng bạc trắng. Các người không cho vay thì thôi đi, còn thừa nước đục thả câu sỉ nhục con. Sao bây giờ lại nói với con là người một nhà? Hạo Nhi, con thật sự là hiểu lầm nhị thúc rồi. Nhị thúc thật sự là sợ con. Được rồi, nhị thúc, nếu hôm nay thúc đến thăm là vì chuyện này, vậy thì nhị thúc có thể về rồi. Thật sự không thể cho sao? Không thể. Ta vốn nghĩ người một nhà nên giúp đỡ lẫn nhau. Nếu đã như vậy, vậy thì con đừng có hối hận. Thiếu gia, không xong rồi. Thiếu gia, hôm nay ở hậu viện có 3 người làm công đã bỏ trốn rồi. Đã bỏ trốn rồi sao? Đúng vậy. Nếu con đoán không sai, là nhị thúc làm, đúng không? Người của con chạy, liên quan gì đến nhị thúc ta? Trời cũng không còn sớm nữa. Nhị thúc ta xin phép về trước. Chúc con giữ được phương pháp của mình, sớm ngày phát tài nhé. Thiếu gia, theo tôi thấy 3 người làm công này chắc chắn có liên quan đến nhị gia. Còn phải hỏi sao? Thiếu gia, phương pháp làm nước đá đơn giản như vậy, 3 người bỏ trốn đó chắc chắn sẽ tiết lộ ra ngoài. Vậy chúng ta tiếp theo phải làm sao đây? Đúng vậy, thiếu gia, đừng lo lắng. Tình huống này thật ra ta đã sớm liệu trước rồi, chỉ là ta không ngờ lại đến nhanh như vậy. Phú quý, mấy ngày nay mua mang tiêu thế nào rồi? Mấy ngày nay mang tiêu ở các chợ xung quanh ta cơ bản đã thu mua hết rồi. Nhưng mà thiếu gia, chúng ta thu mua nhiều mang tiêu để làm gì vậy? Đợi đến khi phương pháp bị tiết lộ sẽ có rất nhiều người làm nước đá. Chúng ta căn bản không bán được nhiều như vậy đâu, nên là nói ngươi vẫn còn non. Phú quý, ngốc. Ta hỏi ngươi, nguyên liệu chính của nước đá là gì? Mang tiêu. Ý của thiếu gia là chúng ta đang bán mang tiêu. Ngươi xem, vẫn là Tiểu Hồng thông minh hơn. Hiện tại thị trường nước đá rất lớn, phương pháp bị tiết lộ, người cạnh tranh cũng sẽ càng ngày càng nhiều. Cho nên chúng ta hoàn toàn không cần thiết phải đi tranh giành với bọn họ. Chúng ta chỉ cần đem nguyên liệu thả ra ngoài là có thể kiếm được một phen phát tài.
Thảo nào thiếu gia dạo trước bảo ta cứ vung tiền mua mang tiêu. Thì ra, ngài đã sớm liệu trước được tất cả chuyện này. Đúng vậy đó thiếu gia, khả năng nhìn xa trông rộng của ngài thật sự quá lợi hại. Có gì mà lợi hại chứ? Đây chẳng qua chỉ là bố cục thương mại cơ bản nhất mà thôi. Phú quý, dạ, ngày mai ngươi hãy đem mang tiêu đi bán trước đi, nhưng giá phải tăng gấp đôi. Nhớ kỹ, cứ cách 1 ngày giá lại tăng gấp đôi, cho đến khi tăng đến 5 lần thì thôi. Thiếu gia, vậy thì có ai mua không? Ta đã sớm tính toán rồi, giá tăng gấp 5 lần vẫn còn nằm trong khoảng lợi nhuận của bọn chúng. Ngươi không mua thì tự khắc sẽ có người khác mua, thấy đúng không? Vẫn là thiếu gia lợi hại. Tôi đi làm ngay đây. Nếu nhị thúc đã muốn đấu, vậy thì chúng ta đấu với ông ta đến cùng luôn. Gian thương, một lũ gian thương. Cha, có chuyện gì vậy? Đám gian thương kia thấy thằng phá của Diệp Hạo mua mang tiêu điên cuồng. Bây giờ chúng nó ngồi hét giá trên trời. Giá bây giờ đã gấp hơn 5 lần so với trước kia rồi. Dù không ai mua cũng không hạ giá. Gấp 5 lần. Nhiều vậy sao? Cha, chỉ mới 5 lần thôi mà. Chỉ cần chúng ta có hàng để bán, hắn có bao nhiêu, chúng ta mua bấy nhiêu. Chứ có phải là không kiếm lại được đâu. Cha xem, mới có nửa ngày mà chúng ta đã bán được hơn vạn lượng rồi. Nếu chúng ta mà độc chiếm được mang tiêu này, cha nghĩ xem, lợi nhuận sẽ lớn đến mức nào. Con nói đúng. Không thể để Diệp Hạo tiếp tục được nữa. Ta đi bàn chuyện ngay đây. Dù là bán hết gia sản, cũng phải lấy hết số mang tiêu này về. Thiếu gia, thiếu gia, sao vậy? Thần kỳ quá, ngài thật là thần kỳ. Mấy thứ mang tiêu kia bán hết sạch rồi, bán được tận 50 vạn lượng đó. Có biết ai mua không? Không biết, những người mua kia đều rất cẩn thận, cũng khá là kín đáo đó chứ. Nước đá của chúng ta bán gần hết rồi đúng không? Cơ bản là bán hết rồi. Tốt. Tối nay trước khi trời tối, hãy dán đầy khắp thành phương pháp làm nước đá của ta. Có thể làm được không? Dán phương pháp làm nước đá ra sao? Cái gì? Phương pháp làm nước đá bị người ta tung ra rồi. Ai làm? Đây là ai làm? Lão gia. Có khi nào là Vương lão bản không? Đàn bà các ngươi biết cái gì? Cha, nghe nói phương pháp làm nước đá đã lan truyền khắp thành rồi. Chuyện này là thật sao? Phải làm sao đây? Phải làm sao? Tất cả gia sản của chúng ta đều đã thế chấp để mua mang tiêu rồi. Nếu như không kiếm lại được thì... Lão gia, thiếu gia, Diệp Hạo thiếu gia đến rồi. Diệp Hạo. Là hắn. Nhất định là hắn. Diệp Hạo. Tại sao huynh lại làm như vậy? Vũ đệ, sao đệ lại kích động như vậy? Ta làm cái gì cơ chứ? Tại sao huynh lại đem phương pháp tạo nước đá dán ra ngoài? Ta còn tưởng là chuyện gì lớn lao lắm chứ. Ca ca đem phương pháp nghiên cứu của mình dán ra ngoài, tạo phúc cho bách tính, có gì sai sao? Ngược lại là Vũ đệ, đệ kích động như vậy. Chẳng lẽ chính là đệ đã trộm phương pháp tạo nước đá của ca sao? Huynh, tốt. Rất tốt. Diệp Hạo, trước đây là ta nhìn lầm con. Không ngờ con còn có thủ đoạn này. Nói đi. Rốt cuộc con muốn gì? Nhị thúc, thúc nói vậy là khách sáo rồi. Con không muốn gì cả. Chỉ là để ý đến mấy gian nhà này của nhị thúc, nên mới bỏ giá cao mua lại thôi. Nếu như nhị thúc có tiền bù lỗ thì coi như con chưa nói gì đi. Con... Diệp Hạo, huynh đừng quá đáng. Đúng. Xem trí nhớ của con này theo như khế ước. Mấy gian nhà này 7 ngày sau mới là của chúng ta. Phú quý, chúng ta 7 ngày sau lại đến nhé. Đi. Chờ đã.
Nhị thúc còn gì chỉ giáo? Hạo Nhi, đều là người một nhà, nhất định phải tuyệt tình như vậy sao? Tuyệt tình? Nhị thúc, khi thúc làm những chuyện đó, có nghĩ đến chúng ta là người một nhà không? Nhị thúc là vì, bớt nói nhảm đi. 7 ngày sau không đưa được tiền, thì tự mình dọn ra ngoài. Đi thôi. Diệp Hạo. Con ơi, cha xin lỗi con. Là cha hại con. Đây chính là người cha già của ta sao? Cha, người làm sao vậy? Mấy hôm trước, cha gặp được mấy người bạn học cũ. Rất nhiều người trong số họ đã nhập triều làm quan. Những người còn lại năm nay cũng sẽ thi lấy công danh. Còn cha con thi 10 năm. 10 năm vẫn chỉ là một cử nhân. Cha, người là bị đả kích sao? Bọn họ nói ta thi 10 năm cũng không đậu công danh, chi bằng về nhà làm ruộng đi. Ta tức giận, liền cùng bọn họ ký một bản ước định. Ước định? Ước định gì? Ta nói năm nay không thể thi đậu, thì đem toàn bộ gia sản Diệp ra tặng hết cho bọn họ. Không phải, cha, người đặt cược lớn như vậy sao? Vậy con, một người 10 năm cũng không thi đậu tiến sĩ như con, ai cho cha dũng khí mà đặt cược lớn như vậy? Hơn nữa, không đúng. Mỗi năm hội thi không phải đều tổ chức vào mùa đông sao? Vậy năm nay cũng không thể nào trúng cử được. Thiếu gia là như vậy. Đương kim thánh thượng thấy những học tử này năm nào cũng phải đi thi vào mùa đông, thỉnh thoảng lại xảy ra những chuyện mất mạng vì lạnh, tay chân run rẩy, nên thương xót những học tử này. Thánh thượng đặc biệt đem kỳ thi đình và thi hội năm nay điều đến khoảng thời gian trước sau trung thu. Ra là vậy. Vậy có nghĩa là còn hơn 1 tháng nữa. Nhưng con cứ yên tâm, cha làm một mình, cha chịu một mình. Lát nữa cha sẽ lập di chúc, đem gia sản nhà họ Diệp toàn bộ sang tên cho con. Nếu như lỡ cha thi không đậu, thì cha sẽ tự kết liễu, mất mạng ở ngoài kia. Cha nghĩ khi cha mất mạng rồi, bọn họ cũng sẽ không ép con quá đáng. Cha, không đến mức đó đâu. Lão cha này đối với mình cũng không tệ. Tự kết liễu. Cha, đừng lo lắng. Con trai có cách giúp cha vượt qua kỳ thi hội lần này. Con trai, con có cách gì hay? Thằng nhóc con, ngay cả sách cũng chưa đọc được mấy quyển, làm sao có thể giúp cha thi đậu? Cha, chuyện này có gì khó? Cha đừng quên, con ngay cả nước đá còn làm ra được. Cái kỳ thi hội nhỏ nhoi này, con không ứng phó được sao? Cái thuật tạo nước đá của con đúng là thần kỳ, không sai. Nhưng đây là thi hội. Dù gì nó cũng không giống nhau. Vậy con hỏi cha, với thực lực hiện tại của cha có mấy phần nắm chắc có thể thi đậu trong kỳ thi hội này? Ta đương nhiên là không có chút nắm chắc nào rồi. Vậy chẳng phải được rồi sao? Vì cha không có nắm chắc, vậy chi bằng cứ theo cách của con, đánh cược một phen. Biết đâu lại thành công thì sao? Được, ta cược với con. Hạo Nhi, con nói xem phải làm thế nào? Đúng là thái độ này rồi. Nhưng mà cách làm như thế nào, tạm thời con không thể nói, con phải sắp xếp lại đã. Được thôi. Thật sự tìm được sao? Đề thi đầu tiên của kỳ thi hội năm Hoàng trị thứ 11, kinh nghĩa, lấy mỗi thứ một câu trong Đại học Luận ngữ. Hạo Nhi, làm xong những đề này, thật sự có thể thi đậu sao? Cái này của con gọi là chiến thuật biển đề. Cha làm hết những đề thi này đi. Nếu như dưới sự kiểm tra của con không xảy ra sai sót lớn mà cha vẫn không thi đậu, thì coi như cha đem cho hết gia sản luôn đi. Con tuyệt đối không oán trách cha. Được,
Trả tin con. Thiếu gia không xong rồi. Thiếu gia, bọn họ cứ đòi xông vào, tôi cản cũng không cản được. Diệp Hoàng, nghe nói thằng con phá gia chi tử của ông kiếm được không ít tiền cho ông đấy. Các người, theo giao ước, 1 tháng sau, nếu ông rớt bảng, thì số tiền này cũng là của chúng tôi. Chắc ông không lén lút giấu đi đấy chứ? Nếu gia phụ thua, thì nhà họ Diệp chúng tôi nhất định sẽ không thiếu một xu nào, mà dâng lên đầy đủ. Nhưng đã là ước hẹn. Vậy xin hỏi, Trần Cử Nhân nếu thua, thì sẽ như thế nào? Chưa nghĩ ra cũng không sao. Chưa nghĩ xong thì quyết định luôn đi. Đằng nào các người cũng muốn cơ nghiệp mấy chục năm của nhà họ Diệp bọn ta. Vậy ta cũng chẳng đòi hỏi gì nhiều. Ta chỉ muốn sau khi các người thua, tất cả phải bái Diệp Hạo ta làm sư phụ. Bái người làm sư phụ. Không thể nào. Ta đường đường là cử nhân Giang Nam Tây Lộ, sao có thể bái một tên phá gia chi tử làm sư phụ? Đúng vậy. Chuyện này mà truyền ra ngoài, bọn ta còn mặt mũi nào nhìn ai nữa? Lúc nãy không phải các người rất tự tin sao? Sao? Giờ sợ rồi. Cũng phải. Lưu huynh, Giang huynh, chúng ta cá cược với bọn họ. Trần Ngọc huynh, hay là thôi đi. Đều là người đọc sách, hà tất phải thế. Ta biết huynh lo lắng điều gì. Nhưng Diệp Hoàng có tài cán gì? Chẳng lẽ huynh không biết sao? Nếu hắn mà thi đậu, đến lợn nái cũng biết trèo cây. Sợ gì chứ? Nhóc con, lập giấy trắng mực đen đi, để sau này các ngươi giở trò. Được. Trần Cử Nhân quả nhiên thẳng thắn. Một tháng đã trôi qua rồi. Ngày mai kỳ thi hội sẽ bắt đầu. Không biết Diệp Hoàng thế nào rồi? Giang huynh, lo lắng gì không lo. Huynh lại lo lắng chuyện này. Cái tên họ Diệp kia, ta đã nghe ngóng được rồi. Trong tháng này, đều luyện cái gì? Luyện thử 100 đề thi hội. Cái gì cơ? Nghe nói, cái tên phá gia chi tử nhà họ Diệp đã sớm đoán trước đề thi của khảo quan. Cụ thể là gì? Ta cũng không biết. Lợi hại vậy sao? Lợi hại? Lợi hại cái rắm. Cái tên Diệp Hạo kia, ta đã nghe ngóng rồi. Chỉ là một tên phá gia chi tử không học vấn, lại còn vô công dỗ nghề, ăn chơi trác táng. Số lần đến trường học đếm trên đầu ngón tay. Chắc Diệp Hoàng gấp đến điên rồi. Sao có thể tin tưởng một đứa con như vậy chứ? Đúng là hết thuốc chữa. Là người Lâm An, ta cũng đã nghe danh cái tên phá gia chi tử kia rồi. Quả thật như lời Trần huynh nói, hoang đường đến cực điểm, trông không giống người có học vấn uyên bác. Giang huynh, cứ yên tâm đi. Mong là vậy. Hạo Nhi, không biết lần này phụ thân có thể thi đậu hay không? Cha cứ yên tâm đi. Hiện tại, người đã có thể đạt được 99 điểm trong 100 đề thi thử của con. Thi đậu là chuyện chắc chắn. Cha, mau đi đi, kẻo lỡ mất kỳ thi. Được. Bản quan là lễ bộ thượng thư, là người phủ Lâm An. Đề thi hội Hoàng trị năm thứ 11 là chủ khảo của kỳ thi hội lần này. Đây chẳng phải là đề thi mà Hạo Nhi đã cho ta sao? Vị tú tài này, bài thi có vấn đề gì sao? Học sinh không có vấn đề. Về quy trình, chắc hẳn mọi người đều đã rõ. Kỳ thi đầu tiên là về tứ thư, 3 đạo nghĩa, 4 đạo kinh nghĩa. Cái này, những đề này Hạo Nhi đều đã cho ta làm qua. Chẳng lẽ con ta là thần tiên? Có thần trợ giúp như vậy, muốn không đỗ cũng khó. Người đó tên gì? Không đọc kỹ đề, cứ thế mà cúi xuống làm luôn. Người này, hắn tên Diệp Hoàng, đã thi 3 lần ở đây rồi.
đều rớt bảng. Cũng không khó hiểu lắm. Trần huynh, Trần huynh, sao mà khéo vậy? Diệp Hạo, hội thi kết thúc rồi, ta xem ngươi còn có thể tiêu sái được mấy ngày nữa. Trần huynh, bảng còn chưa ra, thắng bại chưa định, nói không chừng vài ngày nữa Trần huynh còn phải gọi ta một tiếng sư phụ. Gọi ngươi sư phụ? Chỉ bằng ngươi với cái luyện thử 100 đề thi hội, ngươi nghĩ ta sẽ tin sao? Trần huynh, sao biết ta có 100 đề thi hội? Nếu đã như vậy, vậy thì cứ chờ xem đi. Thiếu gia, lão gia ra rồi kìa. Lão gia. Hạo Nhi. Trúng rồi, trúng hết toàn bộ. Hạo Nhi, cha cảm thấy lần này sẽ làm hội nguyên. Cái gì? Ngươi nói cái gì? Hội nguyên sao? Đùa sao? Diệp Hoàng, ngươi biết hội nguyên đại diện cho điều gì không? Cả ta còn không chắc chắn. Chỉ bằng ngươi cũng xứng. Trần Ngọc, ngươi tự mình không được, không có nghĩa là người khác không được. Ta nói cho các ngươi biết, các ngươi ngoan ngoãn chuẩn bị quà đi, để bái lại con trai ta. Hạo Nhi, chúng ta về nhà. Cha tự mình xuống bếp cho con nhắm rượu. Được, hay lắm, hay lắm, đi đi thôi. Trần Ngọc huynh, nhìn bộ dạng tự tin của Diệp Hoàng, không lẽ thật sự đỗ cao rồi? Sao có thể? Diệp Hoàng trình độ thế nào? Chẳng lẽ chúng ta không biết sao? Chỉ bằng cái thằng con phá ra chi tử của hắn, làm ra cái 100 đề thi hội gì đó là có thể đỗ cao sao? Vậy chúng ta 10 năm đèn sách còn có ý nghĩa gì nữa? Đúng vậy. Đúng như lời Trần Ngọc huynh nói. Giang Sinh huynh, huynh nghĩ nhiều quá rồi. Với cái dạng Diệp Hoàng đó, hắn có thể làm hội nguyên sao? Chắc chắn là chỉ khoác lác thôi. Chưa đến 1 tháng nữa, bảng sẽ ra. Đến lúc đó, tự khắc sẽ rõ. Đi thôi. Thiếu gia ơi. Thiếu gia, lão gia, có bảng rồi. Có bảng rồi sao? Đi thôi, mau dẫn ta đi xem. Đợi ta với. Bảng khoa cử. Diệp Hoàng, ngươi tới vừa hay, ta muốn xem thử cái tên phá gia chi tử nhà ngươi đã làm cách nào để cho ngươi thi đậu. Thế sao? Vậy thì Trần huynh, chúng ta hãy chờ xem. Giờ lành đã điểm. Phát bảng. Tờ này không có. Đậu rồi. Ta đậu rồi. Tờ này cũng không có. Giang huynh, Trần huynh, có tên trên bảng. Chúc mừng. Lưu huynh, chúc mừng. Diệp Hoàng, thấy chưa? Lão tử 2 lần là đậu. Ngươi nhìn lại ngươi xem. Vẫn là không có tên trên bảng. Theo ta thấy, ngươi có thể thi đậu cử nhân đều là nhờ tổ tiên gồng gánh. Thế mà còn muốn làm hội nguyên. Chẳng phải chỉ thi đậu cống sinh thôi sao? Trần huynh có gì đáng tự hào khoe khoang? Đây không phải còn một bảng nữa chưa công bố sao? Diệp tiểu tử, ngươi là giả ngốc hay ngốc thật vậy? Ngươi có biết trên bảng này là tên của ai không? Thông thường trên bảng này gần như chỉ có tên của một người, chính là người đứng đầu của kỳ thi hội lần này. Còn chưa đến cuối cùng, ai biết được kết quả cuối cùng? Chẳng lẽ là ngươi cho rằng cái 100 đề thi hội kia có thể giúp cha ngươi đoạt được hội nguyên sao? Được. Vị đại nhân này, bây giờ có thể công bố bảng được không? Diệp Hoàng. Chúc mừng Diệp Hoàng đạt được danh hiệu thủ khoa, là hội nguyên của kỳ thi hội lần này. Đậu rồi. Hạo Nhi, ta đậu rồi. Đậu rồi. Thật không ngờ hắn lại đậu thật. Sao có thể? Ta đậu rồi. Cha, ta sắp bị người lay cho rụng rời rồi đó cha. Ba vị, có phải đã quên ước hẹn trước đó rồi không? Khi nào thì đến nhà ta hành lễ bái sư đây? Điều này không thể nào. Chuyện này nhất định không thể nào. Diệp Hoàng chắc chắn đã ra lệnh. Cái gì mà 100 đề thi hội đều là chiêu bài cả. Các người chắc chắn đã ăn cắp đề thi.
Vương đại nhân, Diệp Hoàng chắc chắn đã ra lệnh. Ngài phải sáng suốt. Ngươi cười cái gì? Ta cười ngươi không biết gì cả. Ngươi cũng là thí sinh. Ngươi nên biết, đề thi lần này là do chủ khảo quan đại nhân trực tiếp ra đề và bảo quản chứ. Nếu ngươi đã biết, vậy mà ngươi còn nói ta ăn cắp đề thi. Chẳng lẽ ý của ngươi là lễ bộ thượng thư đại nhân bảo quản không tốt sao? Không, ta không có. Vậy ý ngươi là nói lễ bộ thượng thư đại nhân cùng ta thông đồng làm bậy, cố ý tiết lộ đề thi cho ta, phải hay không? Cái họ Diệp kia, ngươi đừng có nói bậy, ta không có. Vương đại nhân, đủ rồi. Trần công tử, cha ngươi cũng là một trong các khảo quan, ngươi nên biết cái gì nên nói, cái gì không nên nói. Vương đại nhân, tôi Diệp Hội Nguyên, danh sách đã công bố xong, ta cũng nên trở về bẩm báo rồi. Hy vọng lần sau thi đình, Diệp Hội Nguyên tiếp tục cố gắng, thay Phủ Lâm An chúng ta đoạt lấy vị trí đầu bảng. Cảm ơn lời chúc của đại nhân. Học sinh nhất định sẽ cố gắng hơn nữa. Hiện tại, đã phục chưa? Ngươi nói gì? Ta nghe không hiểu. Vậy hai vị thì sao? Cũng muốn giở trò. Cái này, Giang sinh bái kiến sư phụ. Trần Ngọc huynh, có chơi có chịu. Đây cũng là do chúng ta tham lam, tiền tài nhà họ Diệp lại còn khinh thường người khác. Bây giờ lãnh phải hậu quả này, ta không có gì để nói. Sư phụ, Đồ Nhi về thu dọn hành lý, ngày mai sẽ mang lễ đến bái sư, chính thức hành lễ bái sư. Giang huynh, Đồ Nhi cũng về thu dọn một chút, ngày mai lại đến bái phỏng. Lưu Húc huynh, đây là chỉ còn lại ngươi. Trần Ngọc, Đồ Nhi ngoan của ta, sao vẫn chưa gọi sư phụ vậy? Họ Diệp kia, làm người phải biết nhân từ. Dù nói thế nào, cha ta cũng là Hàn Lâm học sĩ, ta cũng là một cống sinh. Ngươi bảo ta bái ngươi, một kẻ ngay cả học vấn cũng không có, làm sư phụ. Ngươi không sợ cây cao đón gió sao? Hàn Lâm học sĩ thì sao chứ? Chẳng lẽ Hàn Lâm học sĩ thì có thể giở trò sao? Hơn nữa, ngươi chẳng qua cũng chỉ là một tên cống sinh, ngay cả tiến sĩ cũng không phải. Cha ta còn là Hội Nguyên đó. Đúng vậy, có chơi mà không có chịu. Mặt mũi của Trần Hàn Lâm lần này xem ra mất hết rồi. Thôi đi, nếu huynh không muốn bái sư, vậy ta cũng không làm khó ngươi, dù sao thì dưa hái xanh không ngọt. Vậy huynh chuẩn bị 10 vạn lượng bạc trắng đi. 10 vạn lượng. Ngươi sao không đi cướp đi? Trần huynh, huynh chê nhiều sao? Huynh đừng quên, lúc ban đầu cá cược, huynh muốn chính là cả gia sản nhà họ Diệp đó. 10 vạn lượng đối với huynh mà nói đã là rất rẻ rồi. 10 vạn lượng thì 10 vạn lượng. Dù sao cũng hơn bái cái tên phá gia chi tử này làm sư phụ. Được, 10 vạn lượng thì 10 vạn lượng, ta đưa. Nhưng mà ta cần một chút thời gian. Được thôi, trong vòng 3 ngày đưa đến phủ ta là được. Vậy 3 ngày sau gặp lại, Trần huynh. Hai vị đến cũng khá sớm đấy chứ. Đến là đến, mang theo đồ gì chứ? Khách khí quá rồi đây. Cái này gọi là thúc tu lục lễ, có hiểu không? Tên dân đen. Ta có hiểu hay không thì liên quan gì đến huynh? Không đúng. Sao hôm nay huynh cũng ở đây? Chẳng lẽ Trần huynh cũng muốn bái ta làm sư phụ? Ngươi cái gì mà ngươi, mau cút cho ta. Nơi này không hoan nghênh huynh. Đây là 10 vạn lượng. Cá cược đó. Cái này sao? Giang huynh, Lưu huynh, nếu các ngươi bằng lòng, Trần mỗ nguyện ý bỏ tiền ra giúp các ngươi giải quyết. Việc này không cần. Đã cược thì phải chịu. Ta không có gì để nói. Trần huynh có lòng tốt, Giang mỗ xin nhận. Lưu mỗ đã biết Trần huynh là có ý tốt, nhưng 10 vạn lượng này thực sự là quá nhiều. Lưu mỗ không gánh nổi.
Các ngươi chẳng lẽ thật sự muốn bái cái tên phá gia chi tử này làm thầy sao? Bái ta làm thầy là nắm gạo nhà ngươi mất sao? Ta nói lại lần nữa, mau cút cho ta. Giang huynh, Lưu huynh, các ngươi đều là cống sinh. Nếu thật sự bái cái tên phá gia chi tử này làm thầy, e rằng cả đời này xong mất. Tiểu Hồng, ta bây giờ rất khó chịu. Vâng thiếu gia. Cút ra ngoài. Ra ngoài. Mau ra ngoài, thoải mái rồi. Không tin, cứ chờ xem đồ đệ của ta có xong đời hay không. Cần ngươi phải nói mấy lời nhảm nhí này sao? Tốt, tốt. Kể từ hôm nay lại có thêm 2 đồ đệ cống sinh. Theo như câu nói một ngày làm thầy, cả đời làm cha của người xưa. Chỉ cần ta giúp bọn họ làm quan, thì sau này cả đời chẳng phải là không cần lo cơm áo sao? Tốt, sau này ngươi chính là đại đồ đệ của ta. Nghe theo lời của sư phụ. Ngươi là Lãm Nhị, nghe theo lời của sư phụ. Sư phụ, thi đỉnh sắp đến. Đồ nhi muốn về ôn tập. Tháng tới này không thể hầu hạ bên cạnh người. Mong sư phụ lượng thứ. Sư phụ, đồ nhi cũng vậy. Mong sư phụ phê chuẩn. Ôn tập cái gì chứ? Chẳng phải chỉ là một kỳ thi đỉnh thôi sao? Ta nói cho các ngươi biết, ta đặc biệt chuẩn bị cho các ngươi thi đỉnh Tam Bản Phủ. Các ngươi học hành cho cẩn thận, bảo đảm các ngươi qua. Thi đỉnh Tam Bản Phủ, đó là cái gì? Đi, bảo phú quý mang một phần thi đỉnh Tam Bản Phủ của ta lại đây. Vâng, thiếu gia. Đồ ngài cần đến rồi đây. Nhìn cho kỹ vào. Cái này sư phụ, hay là thôi đi. Đồ nhi cảm thấy vẫn là tự mình học thì tốt hơn. Cái này khó tránh khỏi có chút không quen. Đây là không tin sao? To gan. Cái đạo lý không cãi lời của sư phụ, các ngươi chẳng lẽ không biết sao? Được, đã biết rồi. Vậy thì học hành cho tử tế vào. Cho dù thi đình không qua, cũng phải học thuộc cho ta cái này. Giang huynh, huynh nói lựa chọn của chúng ta có phải là sai lầm rồi không? Đành là số. Đừng cưỡng cầu, cứ làm theo đi. Giang huynh, đã bao lâu rồi chứ? Cái tên phá của kia cứ bắt chúng ta chép mấy cái đề này. Ta cũng không biết có tác dụng gì. Cái câu hỏi gì mà Kim Quốc xâm phạm. Kim Quốc này cũng không biết đã bao lâu rồi không giao chiến với Đại Sở. Chỉ dựa vào đám man dợ đó cũng dám xâm phạm Đại Sở ta. Ta cũng không biết tại sao sư phụ sao cứ chấp nhất với chuyện này. Nhưng mà sau này ngươi nên kính trọng sư phụ một chút. Dù sao thì một ngày làm thầy, cả đời làm cha. Nếu lời vừa rồi để sư phụ nghe thấy, coi chừng sư phụ đánh người đó. Lúc đó không ai can được đâu. Ta không có sợ hắn ta. Thiếu gia, ngài ra bộ đề kia, bắt lão gia và 2 vị cống sinh làm đi làm lại. Như vậy có trúng tủ không? Ta nghe vị cống sinh kia nói, đề ngài ra hoàn toàn không phù hợp với quốc gia hiện tại. Không phù hợp quốc gia. Vào khoảng năm Hoàng trị thứ 11, Kim Quốc dốc toàn lực xâm lược Hoàng đế Hoàng trị của Đại Sở. Trong kỳ thi đình năm thứ 11, tạm thời thay đổi sách lược, lấy việc Kim Quốc xâm phạm giáo hóa Nam Man để làm đề tài trị quốc bằng văn hay bằng võ. Triển khai sách lược cho 300 thí sinh. Cái đề bài bất ngờ này đã làm xáo trộn sự chuẩn bị của tất cả thí sinh, khiến cho thành tích của các thí sinh Hoàng trị năm đó đứng chót bảng trong lịch sử triều đại Đại Sở.
Việc này khiến ta vớ được món hời lớn. Tiểu Hồng, ngươi yên tâm đi. Đề thi ta ra, đảm bảo chỉ có đậu không rớt. Thiếu gia, không xong rồi. Tiểu tử ngươi chán sống phải không? Ai cho phép ngươi không gõ cửa mà xông vào? Tin ta hoạn ngươi ngay tại chỗ không? Thiếu gia, tiểu nhân là do nhất thời gấp gáp đến hồ đô nên mới quên gõ cửa. Nhìn ngươi xem, có chút tiền đâu nào không? Chuyện gì mà cuống cuồng lên như vậy? Còn ra thể thống gì? Nói mau. Tiểu nhân vừa nghe hạ nhân ở tây xương phòng nói Lưu Húc chạy rồi. Ngươi nói cái gì? Lưu Húc tiểu tử đó chạy rồi. Sư phụ, thưa sư phụ, sư đệ hắn nhất thời hồ đồ. Ngươi đừng tức giận, ta sẽ đi tìm hắn về ngay. Không cần, ta tự mình đi. Ngươi đi điều tra cho ta cái tên phản đồ này bây giờ rốt cuộc đang ở đâu. Đi tra. Được, ta biết hắn ở đâu. Mau. Hai vị gia gia, lâu lắm rồi không thấy. Mẫu đơn theo sau. Dạ vâng mẹ. Trương thiếu gia, Trần huynh. Huynh không biết đâu, từ khi ta và Giang huynh bái nhập môn hạ của tên phá của kia, hắn cứ bắt bọn ta làm ba cái trò vớ vẩn. Nếu thứ đó của hắn mà được ra trong đề thi đình, ta Lưu Húc đời đời kiếp kiếp về sau làm trâu làm ngựa cho Diệp Hạo hắn. Ai bảo lúc trước các ngươi không nghe ta. Hối hận rồi chứ gì. Hối hận không kịp rồi. Trần huynh, không biết có thể nhờ gia phụ của huynh giúp ta giải trừ quan hệ với tên phá của kia không? Nếu có thể, Lưu mẫu sau này nhất định theo Trần huynh đều thuận theo ý huynh. Được. Ta còn chưa mất mạng đâu. Ngươi cái nghịch đồ này đã nghĩ đến việc đổi chủ rồi sao? Diệp Hạo, thi đỉnh sắp đến, ngươi lại dám chạy đến Thanh Lâu. Ta nói cho ngươi biết, cùng Trần Ngọc loại này giao du thân mật với nhau, đến lúc đó ngươi ngay cả bảng nhãn cũng không trúng được. Diệp Hạo, ngươi có ý gì? Ta có ý gì? Chẳng lẽ Trần huynh nghe không ra sao? Thằng họ Diệp kia, ngươi cũng chỉ là chó ngáp phải ruồi nên mới tình cờ chế tạo được nước đá làm từ mang tiêu, cùng cái đề thi không biết lấy từ đâu ra, khiến cha ngươi may mắn đạt được hội nguyên. Có gì đâu mà kiêu ngạo. Có bản lĩnh thì tự mình thể hiện tài năng đi. Trần huynh hy vọng ta thể hiện loại tài năng gì? Ngươi không phải nói ta không ra gì sao? Đã như vậy, chúng ta liền so một phen. So cái gì? Đã ở Thanh Lâu, đương nhiên là đấu thơ. Đấu thơ. Đúng vậy. Có điện thoại di động ở đây. Hôm nay dù là thánh thơ đến đấu thơ cũng sẽ không thắng nổi đâu. Đúng là ngốc. Được, nhưng mà Trần huynh, ta phải nhắc nhở huynh, về mảng đấu thơ, ta Diệp Hạo chưa từng sợ ai. Ta có gì mà không dám chắc. Chỉ là ngươi. So hay không so, mau nói đi. Được. Không thể khuyên ngăn, người đã quyết chí. Ta cùng huynh so tài, nhưng mà điều kiện của huynh là gì? Diệp thiếu gia, không hổ là lão làng đánh cược. Hiểu chuyện đấy. Ta cũng không đòi hỏi nhiều. Ta nếu thắng, trả tự do cho Lưu Húc huynh. Không thành vấn đề. Nếu như huynh thua thì sao? Ta nếu thua, giống như lần trước, lại cho ngươi 10 vạn lượng. Được đấy. Huynh đã tự mình dâng bạc đến tận cửa, ta sao có thể không nhận. Xem như làm của hồi môn cho Tiểu Hồng. Ngươi đúng là rất tự tin. Chốc nữa coi chừng không thể cười được như vậy đâu. Trần huynh, vậy lát gặp. Đã nghe nói chưa? Thằng phá gia chi tử nổi tiếng của Diệp gia Lâm An đó lại muốn cùng Trần Cử Nhân đấu thơ. Trần Cử Nhân này nổi tiếng giỏi thơ ca ở Lâm An đó. Cả đương kim tể tướng cũng khen ngợi thơ của hắn. Cái thằng phá của này
Dám cùng hắn đấu thơ, không phải là chán sống sao? Ai biết được. Thằng họ Diệp kia, kiếm tiền ta có thể không bằng ngươi, nhưng luận đấu thơ, cả Lâm An này không có một người có thể đè đầu cưỡi cổ ta đấu với ta sao? Ngươi còn non lắm. Thật sao? Thật hay không? Lát nữa ngươi sẽ biết. Tài thơ văn của Trần huynh là vô song ở Lâm An. Sư phụ lần này hành động lỗ mãng rồi. Loạn điều gia vị, biến sơ hoang, để đắc đông phong, thế tiện cuồng, giải bả phi hoa, mông nhật nguyệt, bất chi thiên địa, hữu thanh xương. Thơ hay. Họ Diệp kia, sao ngươi còn chưa bắt đầu động bút vậy? Sao? Là không biết nên viết thế nào sao? Ta suýt chút nữa quên mất. Ngươi còn chưa bước chân vô lớp được mấy ngày nữa mà, làm sao biết làm thơ chứ? Ta thật sự nhìn huynh làm ra bài thơ này, ngượng ngùng đến mức muốn đi vệ sinh. Trần huynh, như vậy đi, đợi ta từ nhà vệ sinh trở về, sẽ tùy tiện làm một bài thơ cho huynh. Huynh sẽ biết ta rốt cuộc có biết làm thơ hay không. Tên này chẳng lẽ viết không ra thơ nên đi trốn sao? Họ Diệp kia, loại lý do này ngươi cũng có thể tìm ra được. Đúng là chỉ có ngươi. Xưa có Tào Mạnh Đức 7 bước thành thơ, này có Diệp thiếu gia ngươi đi nhà vệ sinh làm thơ phải không? Chờ đó. Một 100 bài thơ cổ hay nhất lịch sử. Đã qua nửa chén trà rồi. Thiếu gia nhà các ngươi có phải rớt xuống hố xí rồi không? Thiếu gia về rồi. Thiếu gia. Không ngờ ngươi còn dám trở về. Trần huynh, ta đã nói ta đi nhà vệ sinh một lát sẽ trở lại. Huynh ở đây sủa bậy cái gì vậy? Tiểu Hồng, mài mực, làm bộ làm tịch. Thiếu gia, đó giờ chưa đi trường học một ngày nào thì sao biết viết thơ chứ? Giang tiên sinh, ngươi có biện pháp gì không giúp đỡ thiếu gia nhà chúng ta? Trần huynh tài thơ ở trên ta, cho dù ta vắt óc giúp đỡ, e rằng cũng không thể chống lại hắn. Bài thơ này, vân tưởng y thương, hoa tưởng dung, xuân phong phất hạm, lộ hoa nồng, nhược phi quần ngọc sơn đầu kiến, hội hướng giao đài nguyệt hạ phùng. Bài thơ này viết quá hay, nói không chừng sẽ lưu truyền ngàn năm. Diệp thiếu gia, bài thơ này ngài xem có thể để lại cho Di Hồng viện được không? Chuyện tiền bạc thì dễ thôi, không gấp. Trần đại thi hào, ngài thấy mấy bài thơ này của tại hạ như thế nào? Không thể nào. Một người ngay cả sách còn chưa đọc qua được mấy ngày, sao có thể làm ra loại thơ này chứ? Chắc chắn gian lận. Gian lận. Ta nghi ngờ ngươi vừa rồi không có đi nhà vệ sinh, mà là đi mua thơ. Có người ở ngoài thông đồng với ngươi, hùa theo. Đúng vậy, một kẻ chỉ biết ăn chơi trác táng, sao có thể viết ra những vần thơ hay đến vậy? Trừ phi ngươi viết thêm vài bài nữa mới có thể chứng minh bài thơ này là do ngươi viết. Các ngươi thật quá đáng rồi.
Trần huynh nói vậy là làm khó người ta rồi. Loại tuyệt phẩm ngàn năm có một này, rất nhiều người cả đời cũng không thể viết nổi một bài. Trong khoảng thời gian ngắn như vậy, bảo người ta viết thêm vài bài nữa, thật sự có chút làm khó người khác. Giang huynh nói sai rồi, ta chỉ là bảo hắn viết thêm vài bài nữa, chứ không phải là bảo hắn viết giống vậy. Chỉ cần được 5-6 phần, ta cũng tin rồi. Thôi được rồi. Nói cho cùng, các người là đang muốn ta viết thêm vài bài nữa sao? Được. Vậy bổn thiếu gia hôm nay sẽ viết cho các người xem. Nhìn cho kỹ đây. The film was translated and narrated by M Media. Tương Tiến Tiểu. Quân bất kiến. Hoàng Hà chi thủy thiên thượng lai. Bồn lưu đáo hải. Bất phục hồi, quân bất kiến cao. Đường minh kính bị bạch phát. Chiêu như thanh ti. Mộ thành tuyết. Thiên sinh ngã tài. Tật hữu dụng. Thiên kim tán tận. Hoàn phục lai. Khí ngã khứ giả. Tạc nhật chi nhật. Bất khả lưu. Loạn ngã tâm giả. Kim nhật chi nhật. Đa phiền yêu. Chiều đao đoạn thủy. Thủy canh lưu. Cử bôi tiêu sầu. Sầu canh sâu. Trần Đại Thi Hào, thấy ta chép những bài thơ này thế nào? Những bài thơ từ này, bất kỳ bài nào đặt ở bên ngoài đều có thể lưu truyền thiên cổ. Nếu chỉ một bài thì có thể là mua, nhưng số lượng như vậy rõ ràng không thể nào là mua được. Đúng vậy. Bất kỳ ai nếu có thể làm ra nhiều thơ hay như vậy, đều đủ để lưu danh thiên cổ. Sao có thể nỡ bán ra chứ? Sư phụ thật tài giỏi, bàn về thơ từ, e rằng thiên hạ ngày nay cũng không có mấy người có thể so sánh được. Chỉ với một mình ngươi so thơ với thiếu gia chúng ta sao? Cho dù là ngươi của 30 năm sau, cũng chưa chắc có thể viết ra được nhiều bài thơ hay như thiếu gia nhà ta. Ngươi có thể viết được mấy bài thơ thì có gì ghê gớm đâu, chung quy vẫn không đủ tầm nghệ thuật. Nếu có tài năng thật sự, nên đứng ở trên triều đình, chứ không phải ngay cả một tú tài cũng không thi đậu. Ta có nhập triều làm quan hay không, điều này không quan trọng. Quan trọng là đồ nhi của ta và cha già nhà ta có thể nhập triều, chẳng phải là được rồi sao? Chỉ với trình độ của cha ngươi, có thể qua được kỳ thi hội đã là may mắn lắm rồi. Còn Giang Sinh và Lưu Húc, hai người kia, trước khi bái ngươi làm sư phụ, có lẽ còn có cơ hội. Nhưng bây giờ thì chỉ có thể xem vận may thôi. Ra là vậy sao? Nếu đã như vậy, vậy thì Trần huynh và ta đánh một ván cược nữa thì sao? Ngươi muốn cược gì? Cược hai đồ nhi của ta liệu có thể thi đậu kỳ thi hội hay không? Nếu như không thể, số tiền lần trước và lần này tính cả lại là 20 vạn lượng, ta sẽ hoàn trả đầy đủ. Nếu thi đậu, ta cũng không cần tiền của huynh, ta chỉ cần huynh quỳ trước mặt ta và thừa nhận mình là đồ não tàn. Thế nào? Được thôi, để xem thử ngươi làm cách nào để bọn chúng qua được thi đình. Cứng cánh rồi hả? Lại dám khi sư diệt tổ, đổi môn đình sao? Sư phụ, sư đệ nhất thời hồ đồ thôi, xin người đừng chấp nhặt với hắn. Thôi đi, hôm nay ta nể mặt ngươi, tha cho hắn một mạng. Nhưng tội mất có thể tha, tội sống khó dung. Tối nay ngươi cứ xách cái này, ngoan ngoãn ngồi xổm cho ta. Nếu dám động đậy, lão tử phế chân của ngươi. Thiếu gia, Lưu tiên sinh đang ngồi xổm ở bên ngoài gần 1 canh giờ rồi. Cứ như vậy nữa, ta sợ. Sợ gì? Sợ hắn mất mạng sao? Đau lòng hắn sao? Sao mà ngu ngốc thế? Đợi ta ngủ rồi, hắn có nghỉ ngơi hay không, ai biết được. Ta hiểu rồi. Ngươi thật sự định cứ như vậy sao? Không thì có thể làm gì nữa? Hơn nữa,
Sư phụ cũng không tệ như trong tưởng tượng mà. So thơ phú, trên đời không ai bằng hắn. Nhưng mà cái gì mà Kim Quốc nhảm nhí gì đó. Còn nửa tháng nữa thôi, ta phải tìm cách kiếm ít sách về, tự mình học. Giang huynh, huynh muốn cùng ta không? Thôi khỏi. Nếu học cùng ngươi, e rằng sư phụ sẽ rất nhanh phát hiện ra. Đến lúc đó, chắc chắn lại phải chịu khổ. Chỉ bằng cứ như vậy đi, ta bao che cho ngươi trước sư phụ. Giang huynh, huynh tốt quá. Họ Diệp, quá bá đạo rồi. Nếu vì chuyện này mà hủy hoại tiền đồ của huynh, đợi ta làm quan, dù có bỏ đi cái chức vị, cũng phải đến trước mặt thánh thượng, đòi lại công đạo cho huynh. Chư vị, thi đình sắp đến. Các câu hỏi sách lược đã chuẩn bị đến đâu rồi? Bẩm bệ hạ, đề thi đã theo yêu cầu của ngài, chuẩn bị xong xuôi cả rồi, chỉ còn chờ ngày mai thi thôi. Phải rồi, mấy ngày nay thần nghe Trần Hàn Lâm nói, ngoài cung có một tên công tử bột cậy thế nạt người, bắt cóc 2 cống sinh làm đệ tử. Có chuyện đó thật không? Có chuyện đó sao? Thần hình như cũng nghe nói qua, nhưng cụ thể thế nào thì thần không rõ. Thật là vô đạo, dưới chân thiên tử lại còn có người dám tùy tiện làm bậy. Người đâu có, bệ hạ. Chuyện ngoài cung, thị phi khó phân, trong một chốc rất khó nói rõ. Nếu bắt người một cách hấp tấp, lỡ như hiểu lầm thì sao? Chi bằng đợi sau thi đình ngày mai, bệ hạ đích thân hỏi cho rõ. Đến lúc đó, nếu thật sự có kẻ cặn bã như vậy, nghiêm trị cũng không muộn. Khanh nói có lý. Lui xuống trước đi, báo. Quân tình khẩn cấp, quân Kim xâm phạm biên giới, đã liên tiếp hạ 11 thành. Cái gì? Bọn man di này sao dám làm vậy? Xin bệ hạ điều đại quân đi chinh phạt. Bệ hạ, vạn lần không thể. Anh quốc công hiện đang dẹp loạn ở phía nam, trong quân không có người, huống hồ phần lớn lương thảo đều ở vùng Nam Việt. Nếu lúc này khởi binh chinh phạt Kim, đối với đại sở ta mà nói, rủi ro khó lường. Sơ sẩy một chút sẽ có nguy cơ mất nước. Thần đồng ý. Thần đồng ý. Các ngươi cái gì cũng sợ, chính vì có những người như các ngươi, Nam Man và Kim Quốc mới dám nhiều lần khiêu khích đại sở ta. Theo như lời của Lý Thượng Thư thì nên đánh đến nỗi sơn hà tan nát, dân không sống nổi mới thôi sao? Ta không có ý đó. Đủ rồi, đừng ồn ào nữa. Trẫm nuôi các ngươi là để các ngươi giải quyết vấn đề cho trẫm, không phải để các ngươi gây thêm phiền phức cho trẫm. Tần Khanh, thần có mặt. Đề thi ngày mai từ 10 câu hỏi đổi thành 3 câu hỏi. Cứ hỏi bọn họ, Kim Quốc xâm phạm thì phòng bị thế nào? Nam Man nổi dậy thì làm sao dẹp yên? Nên dùng văn hóa giáo hóa hay là dùng vũ lực? Bệ hạ, tạm thời đổi đề. Chuyện này trẫm đã quyết. Nếu như người ở đây không thể giải quyết phiền não cho trẫm, vậy thì để người mới đến giải quyết. Con ơi, thi đình thường là 10 câu hỏi, con ra 3 câu hỏi đó thật sự có tác dụng không? Cha, người khác không tin con thì thôi, cha cũng không tin con sao? Con nói cho cha biết, chỉ cần có 3 câu hỏi này, con bảo đảm cha được vào triều làm quan. Lời con nói, cha vẫn tin. Đợi cha làm quan rồi, chỉ cần con đừng làm quá đáng, cha bảo đảm con cả đời ăn sung mặc ấm. Vậy thì tốt quá rồi. Nếu thật sự dựa vào bài luận về Kim Quốc, bài luận về Nam Man gì đó mà cũng có thể đỗ trạng nguyên, thì đúng là chuyện điên khùng. Được rồi, việc đã đến nước này, an tâm ứng phó kỳ thi đi. Giờ tốt đã đến. Thánh thượng giá lâm. Thằng họ Diệp kia, ngươi cứ chờ mà nhả tiền lại cho ông đây. Bệ hạ giá đáo. Bệ hạ vạn tuế. Vạn tuế. Vạn tuế. Miễn lễ.
Tạ bệ hạ. Bệ hạ. Đoán trúng thật rồi. Đề thi đình về Kim Quốc, Nam An xâm phạm. Gần đây, Kim Quốc ở Bắc Địa xâm phạm. Nam Địa lại chiến loạn liên miên. Bệ hạ, nghĩ đi nghĩ lại, quyết định lấy đó làm đề. Muốn để trừ quân vì trẫm giải yêu. Mong các ngươi trả lời cho tốt. Chúng thần nguyện vì bệ hạ giải yêu. Chư khanh, làm bài đi. Tạ bệ hạ. Con ta là người trời hạ phàm, quả không sai mà. Không ngờ thầy ta lại có tài năng như vậy. Xem ra trước đây chúng ta đều đã bỏ lỡ ngày ấy. Ta bảo hai người các ngươi này có thể dụng tâm một chút được không hả? 3 câu hỏi này, hai người các ngươi nếu học được, vi sư bảo đảm không cần lo về thi đình. The film was translated and narrated by M. Media. Nghe ai không nghe, nhất định phải nghe lời của một tên phá gia chi tử. Lần này xem các ngươi thu dọn thế nào. Hết giờ. Thu bài. Vị thí sinh này, hết giờ rồi. Vị thí sinh này, hết giờ rồi. Vị thí sinh này làm sao vậy? Bệ hạ, chuyện này thần biết sự tình. Lưu Húc huynh vốn là một đời thiên kiêu, kết quả vì một trò đùa bị một tên phá của tên Diệp Hạo ép buộc cưỡng ép bái sư. Nhất định phải để Lưu huynh học cái gọi là thi đình tam bản phủ. Lưu huynh không muốn, hắn ta liền mắng chửi hắn, roi đánh. Bệ hạ, thần cũng từng nghe nói qua Diệp Hạo người này. Nghe nói hắn ngay cả đồng sinh cũng không thi đậu. Người như vậy còn đi dạy học, đây không phải là làm lỡ con em người ta sao? Không ngờ ngay trước mắt trẫm lại xuất hiện loại nghiệt tử này. Người đâu? Bệ hạ, đi đem cái tên nghiệt tử Diệp Hạo kia đưa đến đây cho trẫm. Vâng, bệ hạ oan uổng. Con ta sinh ra đã tài hoa xuất chúng, căn bản không phải như lời hắn nói. Bệ hạ, những lời đồn bên ngoài đối với sư phụ có nhiều hiểu lầm, mong bệ hạ minh giám. Sư đệ, ngươi mau nói gì đi chứ. Giang huynh, ta biết huynh tôn sư trọng đạo, nhưng cái tên phá của đó xứng đáng làm thầy sao? Ngươi xem Lưu huynh đang yên đang lành một cống sinh bị ép thành cái dạng này. Ngươi còn ở đây vì Diệp Hạo tự dối mình dối người. Bệ hạ, cái tên phá của đó rốt cuộc ra sao? Chỉ cần triệu đến, bệ hạ sẽ biết. Trần huynh, đi đem người đến đây. Khốn nạn, lão tử phạm phải chuyện gì? Nhất định phải lôi ta đến đây. Sỉ nhục cống sinh, tàn hại tương lai rừng cột quốc gia. Diệp Hạo,
Người tự mình nói, người đáng tội gì? Sỉ nhục cống sinh, tàn hại giường cột quốc gia. Hoang đường. Ta sao lại không biết chuyện này? Đầu sắp rơi rồi, mà còn không thừa nhận. Lưu huynh, huynh nói xem, có phải không? Lưu huynh, đừng kích động. Sư phụ, Đồ Nhi xin lỗi người. Người đánh ta đi. Chuyện gì vậy? Láo xược. Thánh thượng ở đây. Người ở đây khóc lóc, ra thể thống gì? Sư phụ, Đồ Nhi hối hận không tin người. Lưu huynh, huynh đây là làm sao vậy? Có phải tên phá của này uy hiếp huynh không? Huynh đừng sợ. The film was translated Bệ hạ ở đây, and hắn không dám làm narrated càn. by Media. Những ngày này, huynh chịu những thiệt thòi gì? Cứ nói ra hết. Bệ hạ, nhất định sẽ làm chủ cho huynh. Cầm miệng. Lưu huynh, huynh làm gì vậy? Sự tài hoa của sư phụ, sao thứ tiểu nhân như người có thể hiểu được? Bệ hạ, tài hoa của ân sư giống như dòng sông cuồn cuộn, liên miên không dứt vậy. Người đời có nhiều hiểu lầm về hắn. Cứ lấy chuyện thi đình lần này mà nói, ân sư đã từ 1 tháng trước đoán được phương hướng của đề sách và giảng giải cho bọn ta rồi. Thật sao? Bệ hạ, ngài đừng nghe bọn họ nói bậy. Trên đời này làm gì có thần tiên như vậy? Dù cho hắn có đoán trúng đề thi, theo ta thấy cũng chỉ là trong vô vàn đề tài may mắn chọn đại mà chúng thôi. Bệ hạ, đúng là có khả năng. Có những người thích đoán đề, có những người bản thân không được thì lại cảm thấy người khác cũng bất tài như mình. Bệ hạ, nhi tử của thần lần này chỉ đưa cho chúng thần 3 câu hỏi, hầu như đều trùng khớp với đề sách. Tất cả đều là sự thật. Nếu bệ hạ không tin, có thể phái người đến nhà ân sư khám xét. Hiện tại vẫn còn rất nhiều bài thi mà chúng thần đã làm trước đó. Cái này, bệ hạ sao vậy? Đều là thật cả. Không ngờ thiên hạ lại có bậc tài tử như vậy. Vị học tử này, chẳng lẽ ngươi không cho trẫm một lời giải thích hợp lý sao? Ghen ghét đố kỵ, ăn nói lung tung, đây chính là bản lĩnh mà ngươi học được sao? Người đâu? Ghi tên lại, sau này vĩnh viễn không được tuyển dụng. Bệ hạ, bệ hạ, ngươi là Diệp Hạo, tiểu dân Diệp Hạo, bái kiến bệ hạ. Theo ý ngươi, khi quốc gia bị xâm phạm thì nên làm gì? Chẳng phải kiểm tra các học tử sao? Sao còn kiểm tra cả ta nữa? Bẩm bệ hạ, khi quốc gia bị xâm phạm, theo ý kiến của hạ thần, nên khởi binh chống trả. Nếu như chỉ đàm phán, bọn tiểu nhân Kim Quốc nhất định cho rằng đại sở ta không có ai, ắt sẽ được đằng chân lân đằng đầu. Còn đám dân man di ở Nam Man không chịu giáo hóa, nổi dậy liên miên, nên làm thế nào để dẹp yên đây? Cải thổ quy lưu. Ở 5 tỉnh Điền Quý, Quế, Tương, Ngạc thực hiện chế độ bãi bỏ thổ ti, thiết lập quản lý bởi quan lưu là được. Cải thổ quy lưu. Nói kỹ hơn xem nào. Bệ hạ, thi đình vẫn chưa kết thúc. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Giải tán trước đi. Lần này đề sách hơi ít. Trẫm định chiều nay sẽ duyệt hết tất cả bài thi. Mong các vị khanh gia vất vả thêm một chút. Vì quân phân yêu là trách nhiệm của thần, đâu dám nói là vất vả. Cho thằng nhóc này ở lại.
Trẫm còn có chuyện muốn hỏi nó. Hạo Nhi sẽ không sao chứ? Sư công, dáng vẻ của bệ hạ thoạt nhìn rất coi trọng sư phụ. Biết đâu sẽ phá lệ trọng dụng sư phụ. Ngươi không biết đó thôi. Thằng nhóc Hạo Nhi đó từ nhỏ đã không coi ai ra gì. Ta sợ nó ở trong hoàng cung sẽ làm bệ hạ phật lòng. Cái này sư phụ chắc không đến nỗi hồ đồ đến vậy đâu nhỉ. Diệp công tử, bệ hạ hiện đang cùng các đại nhân duyệt quyển thi. Để ta dẫn ngài đi dạo trong cung. Ngài thấy ngự hoa viên này thế nào? Thật sự không tệ. Trong cung này, Trần công công. Không xong rồi, Vĩnh An công chúa. Người bất tỉnh rồi. Cái gì? Công chúa bất tỉnh. Mau dẫn ta đi xem. Ngài mau đi theo ta. Là Thái y. Thế nào rồi? Cơ thể của công chúa bị nhiễm phong hàn. Ta đã cho uống mấy thang thuốc, nhưng không có tác dụng gì. E rằng... Ý người là gì? Công chúa không cứu được nữa rồi sao? Giờ chỉ xem ý chí của công chúa có mạnh mẽ hay không thôi. Xem công chúa có thể chống đỡ được không. Công chúa, thảo nào người xưa đoản mạnh, một cơn cảm mạo còn con mà cũng có thể đoạt mạng người. Trần công công, chi bằng để tại hạ thử xem. Biết đâu còn có thể cứu được công chúa. Có chữa bệnh được không? Tự ngươi không biết xem sao. Tiểu tử ngươi. Bệ hạ, mau bảo thằng nhãi đó dừng tay. Nếu không thì câm miệng. Nếu ngươi cảm thấy Diệp Hạo không được thì ngươi chữa đi. Ngươi chữa không khỏi, trẫm sẽ lấy đầu ngươi. Ta thấy La Thái y sau này vẫn nên ít nói thôi, học thêm chút bản lĩnh đi. Tiểu tử ngươi giờ cứ ngông cuồng. Ta xem lát nữa công chúa xảy ra chuyện, ngươi gánh trách nhiệm thế nào? Nhanh. Chuyện gì xảy ra vậy? Tình hình của công chúa bây giờ tệ như vậy mà hắn còn hồ đồ cho uống thuốc lung tung. Chắc chắn là do chén canh liễu chi vừa nãy kích thích đến công chúa điện hạ. Vậy bây giờ phải làm sao? Công chúa, người cảm thấy thế nào? Công chúa cử động rồi. To gan. Cơn sốt của công chúa điện hạ đã hạ rồi. Cái gì? Hạ sốt rồi? Tiểu Linh, lên xem đi. Bệ hạ, thật sự không còn nóng như trước nữa rồi. Thật sự hạ sốt rồi. Sao có thể như vậy? Trùng hợp. Chắc chắn là trùng hợp. Không quá nửa canh giờ chắc chắn sẽ tái phát. Đại nhân nói vậy là có ý gì? Lẽ nào đại nhân không muốn công chúa khỏe lại? Nguyền rủa công chúa sao? Ta không có. Chẳng lẽ vừa nãy không phải sao? Tiểu tử ngươi dám nói sằng bậy. Câm miệng. Cút ra ngoài. Bệ hạ, truyền lệnh xuống. Kể từ hôm nay, người này trục xuất khỏi Thái y viện. Bệ hạ, xin tha tội. Người đâu? Lôi xuống. Bệ hạ, thần biết sai rồi. Bệ hạ, thần sai rồi, sai rồi. Xin hãy cho thần thêm một cơ hội nữa. Phụ hoàng, công chúa, con cứ nằm nghỉ đi. Cha con chúng ta không cần hành lễ. Cảm thấy đỡ hơn chưa? Nhi thần đỡ hơn nhiều rồi.
Lần này con có thể sống sót đều nhờ vị Diệp công tử này đó. Đa tạ Diệp công tử đã cứu mạng. Đợi Vĩnh An khỏe hơn, nhất định sẽ cảm tạ Diệp công tử. Công chúa quá lời rồi, chỉ là chút sức mọn, không cần để tâm. Bệ hạ, trời cũng không còn sớm nữa, vậy tiểu nhân xin phép cáo lui trước. Trẫm vốn định giữ người lại để bàn về chuyện cải thổ quy lưu. Tiếc thật, vậy ngươi về trước đi. The film was translated and narrated by Sư M phụ, Media. Đồ Nhi xin lỗi người, đã không nghe lời người, phụ lòng tốt của người. Ngươi còn biết hối lỗi sao? Ta nói trước cho ngươi biết, nếu như ngày mai công bố bảng, ngươi không vào được hạng 3, sau này đừng có nói với ai, ngươi là đồ đệ của ta. Bệ hạ, lần thi đình này, ngoại trừ nhất giáp và nhị giáp, thám hoa và các thứ hạng khác, đều đã hoàn thành. Xin bệ hạ định đoạt. Vậy Diệp Hoàng chính là phụ thân của Diệp Hạo kia sao? Chính xác. Vậy còn Giang Sinh thì sao? Giang Sinh là đệ tử của hắn. Thảo nào văn chương của hai người giống nhau như đúc. Ngược lại là Giang Sinh này, văn bút lại vô cùng linh động. Trạng Nguyên, cứ chọn hắn đi. Bệ hạ, so với hai người này, thần thấy Diệp Hạo kia mới là nhân tài hiếm có. Ngay cả đệ tử cũng có kiến thức như vậy. Một vị sư phụ như thế này, sao có thể là một kẻ cả đồng sinh cũng không thi đậu, là một kẻ phá của chứ? Có lẽ là có người ghen ghét, cố ý bôi nhọ. Hơn nữa, thần thấy bộ dạng của thằng nhóc đó dường như cũng không hứng thú với việc làm quan. Nếu hắn thật sự có tài, còn để hắn được tự do sao? Hạo Nhi, Hạo Nhi, hôm nay công bố bảng, mau đi xem với cha nào. Cha ơi, cha để con mặc quần áo đã chứ? Được, nhanh lên. Công bố bảng vàng. Đậu rồi, người đậu rồi sao? Tam giác. Đậu rồi, ta đậu rồi. Nhị giáp. Trúng rồi, ta trúng rồi. Liên tiếp công bố 2 bảng, chỉ còn lại người đứng đầu trên tất cả. Hết hy vọng rồi. Trần huynh, đừng nản lòng. Bệ hạ chỉ là nói trong lúc nóng giận thôi. Đợi một thời gian nữa, bệ hạ nguôi giận, nhờ phụ thân huynh tìm người cầu xin, biết đâu sẽ hủy bỏ hình phạt cho huynh. Xem ra cũng chỉ có thể như vậy thôi. Ngày thường bảo ngươi học, người không học, cứ phải cùng loại người như Trần Ngọc, tú tài hạng bét này lén lút chơi với nhau. Giờ thì hay rồi, vừa vào tam giáp đã là hạng chót. Tự ngươi xem đi, cố ý liệt riêng một hàng cho ngươi. Cái mặt mo này của ta bị ngươi làm cho mất hết rồi. Đã đậu tiến sĩ rồi mà vẫn còn bị mắng, đúng là người so với người, tức điên mà. Nếu như vào tam giáp mà còn bị mắng, vậy ta đây trượt bảng thì sẽ như thế nào? Thành cặn bã rồi sao? Sư phụ, ngàn sai vạn sai đều là do con sai, chỉ xin người đừng đuổi con đi mà. Sư phụ, sư đệ nó cũng chỉ là nhất thời hồ đồ, người tha thứ cho nó lần này đi, sau này nó nhất định sẽ không tái phạm sai lầm như vậy nữa đâu. Sư đệ, ngươi nói có phải không? Đúng vậy, sau này sư phụ nói gì là đó, dù bảo con lên núi đao xuống biển lửa, Lưu Húc cũng không chối từ. Tốt, vậy thì ngươi cứ quỳ ở đây trước đi. Sư phụ, sư phụ, sư phụ. Lưu Húc, thôi đi, đừng giả bộ nữa. Được lợi còn khoe mẽ, ta không tin. Vào tam giáp rồi, thằng phá của đó còn không vừa lòng, ngươi hiểu cái dám gì chứ? Không thấy sư huynh với sư công của ta đều vào 3 hạng đầu rồi sao? Ta mới vào được có tam giáp, còn là hạng chót nữa chứ. Bên ngoài còn 200 vỏ rượu đó,
Nhanh lên, đều chuyển hết vào trong đi. Thiếu gia, 100 bàn, đủ chưa? 100 bàn. 100 bàn đâu có đủ. Nếu như để người khác biết được, còn tưởng là nhà họ Diệp ta không có tiền. Bày kín cả con phố này cho bổn thiếu gia. Bổn thiếu gia muốn để cho bà con lối xóm ăn cho đã. Bữa tiệc của chúng ta phải khiến mọi người nhớ mãi không quên. Đi. Vâng, tôi đi chuẩn bị ngay đây. Thiếu gia, người trong cung tới rồi. Ai? Diệp công tử, xin chúc mừng. Trần công công, sao ngài lại tới đây? Lần này ta tới là thông báo Trạng Nguyên lang vào cung. Còn có Diệp công tử, ngày mai đừng quên cùng Trạng Nguyên tiến cung. Ta cũng phải đi sao? Bệ hạ đích thân điểm tên ngài đó. Diệp công tử tuổi còn trẻ đã được bệ hạ yêu ái, tương lai không thể lường được. Đến lúc đó Diệp công tử thăng quan tiến chức rồi. The film was Đừng quên ta đây nhé. translated and narrated by M Media. Công công nói gì vậy? Sau này Diệp mỗ nhất định sẽ không quên công lao nâng đỡ của công công. Thánh ý đã được truyền đạt, vậy thì ta không làm phiền nữa. Diệp công tử, ngày mai gặp. Công công, để ta tiễn ngài. Công tử tiễn tới đây thôi. Công công đi thong thả. Được hoàng đế yêu ái thì tốt thật đấy. Nhưng mà hầu hạ vua khác gì hầu cọp đâu. Xem ra sau này phải cẩn thận hơn mới được. Diệp công tử, ngài cứ đợi ở đây một lát. Bệ hạ bãi triều xong sẽ qua ngay thôi. Ta không ở đây hầu chuyện ngài nữa. Làm phiền công công rồi. Ngươi là Diệp Hạo. Đây là đứa con trai duy nhất của đương kim hoàng thượng sao? Tại hạ chính là Diệp Hạo. Không biết điện hạ đây là cái thuật tạo nước đá ngoài cung, có phải là do người phát minh ra không? Cũng chỉ là một phát minh nhỏ thôi. Vậy thì không sai rồi. Người đâu? Đem hắn theo. Điện hạ. Cái gì? Ca ca dẫn Diệp công tử đi xem mấy cái bình mang tiêu của hắn rồi. Không được. Mấy cái bình mang tiêu của hắn nguy hiểm như vậy, lỡ làm bị thương Diệp công tử thì sao? Đi, đi tìm phụ hoàng. Diệp Hạo, xem này, từ thuật tạo nước đá của ngươi, bổn vương cũng chế ra được một món đồ mới. Điện hạ, đây là vật gì? Bổn vương gọi nó là phích lịch đạn. Ngươi xem thử đi, ngươi sẽ biết thôi. Này tiểu lý tử, mau lên, đem mồi lửa đến cho bổn vương. Điện hạ, hay là để ta làm cho điện hạ? Cút. Tay chân vụng về, thất bại thì sao? Hôm nay bổn vương phải cho Diệp huynh đệ của ta xem cho kỹ. Phích lịch đạn. Cái thứ này chẳng lẽ là bom sao? The film was Đúng là bom thật sao? translated and Điện hạ. narrated by M Media. Thưa điện hạ, ngài không sao chứ? Đau quá, cho nhiều mang tiêu quá rồi, suýt chút nữa là nổ bổn vương rồi. Diệp huynh, cái thứ mà bổn vương dùng mang tiêu chế tạo ra này không kém gì đồ của ngươi đâu nhỉ? Không ngờ ta vô tình kích động hiệu ứng cánh bướm, lại khiến cho thế giới này ngay tại thời điểm này đã xuất hiện bom. Không tệ. Phụ hoàng và công chúa đều không hiểu bổn vương. Thiên hạ chỉ có Diệp huynh là hiểu ta thôi. Điện hạ, ngươi và ta đều là nhà phát minh của thời đại này. Nhà phát minh là gì? Nhà phát minh chính là người có thể tạo ra những thứ mới mẻ. Vậy thì chúng ta đều là nhà phát minh vĩ đại. Đến lúc đó, người phát minh thêm vài cái phích lịch đạn nữa, oanh tạc hết đám man dợ của Kim Quốc. Triệu Khang, bái kiến bệ hạ.
Bái kiến phụ hoàng, bái kiến Vĩnh An công chúa. Diệp công tử, ngươi không sao chứ? Công chúa điện hạ, ta không sao. Muội muội, sao muội không quan tâm ta gì cả vậy? Ai bảo huynh làm loạn? Bị thương là đáng đời. Bổn vương làm loạn chỗ nào? Muội hỏi Diệp huynh đệ xem, bổn vương có làm loạn không? Công chúa điện hạ, lần này thái tử thật sự không làm loạn. Muội xem, bổn vương đã nói rồi mà, bổn vương không có làm loạn, còn không tin. Diệp công tử, ngươi đừng biện hộ cho hắn nữa. Diệp Hạo, Vĩnh An nói không sai. Cần gì phải biện hộ cho hắn? Cái thứ này của hắn còn chưa đủ làm loạn sao? Ngắn ngủi nửa tháng đều không biết làm nổ, làm tàn phế bao nhiêu người rồi. Phụ hoàng, người nghĩ xem, chỉ cái thứ nhỏ bé này đã lợi hại như vậy rồi. Nếu ta làm nó thành cái chum lớn như vậy, sau đó lại cho mang tiêu vào, bỏ vào trong chum lớn, người nghĩ xem sẽ lợi hại đến mức nào chứ? Chỉ một cái bình nhỏ này đã làm người ta bị thương thành cái dạng này rồi. Nếu mà đổi thành một cái chum, người đầu tiên bị nổ mất mạng chính là con đó. Phụ hoàng, con, bệ hạ, xin cho phép thần nói một câu. Ý tưởng này của thái tử điện hạ, nếu như sử dụng đúng cách thì sẽ trở thành một món vũ khí lợi hại. Thái tử làm loạn. Diệp Hạo, sao ngươi cũng hùa theo làm loạn vậy hả? Cái thứ này ngoài việc làm bị thương người của mình thì còn có tác dụng gì nữa? Bẩm bệ hạ, thần không có làm loạn. Thái tử, cái phích lịch đạn này tuy hiện tại uy lực không mạnh, nếu như trước khi nó nổ có thể ném nó ra ngoài. Ném ra ngoài sao? Diệp huynh, mau nói xem, ném kiểu gì? Chính là đại khái là như thế. Cái thứ này, nếu như thật sự làm theo lời ngươi nói, chế tạo một cái đại pháo như ngươi nói, cái thứ này quả thật là một món vũ khí lợi hại. Diệp huynh đệ, chúng ta mau đi làm đi. Bổn vương đã có thể tưởng tượng được, nếu làm ra cái thứ này, sức mạnh sẽ lớn đến mức nào. Tuyệt đối có thể làm cho đám kim quốc kia mất mật tiểu gia quần. Nếu như vậy, vậy Diệp công tử có tính là lại lập thêm một công lớn không? Tính chứ? Chắc chắn là tính. Nếu Diệp công tử thật sự có thể tạo ra được thứ này, thăng quan tiến chức tuyệt đối không thành vấn đề. Nghe thấy chưa Diệp huynh đệ, chúng ta mau đi làm thôi. Được, tùy điện hạ. Diệp Hạo, thái tử, sao ngài lại đến đây? Ngươi đừng quản. Nhanh, đi rót cho bổn vương một tách trà, bổn vương khát lắm rồi. Ngươi còn ngây ra đó làm gì, mau đi nhanh lên. Diệp huynh, chuyện huynh nói trước đó, đại pháo kia chế tạo thế nào rồi? Điện hạ, ngài gấp gáp như vậy làm gì? Vẫn còn chưa đến 1 tháng mà. Đại pháo này cần phải trải qua các loại điều chỉnh. Nếu không, chỉ cần sơ sẩy một chút thôi, sẽ rất dễ thiệt hại mạng người. Diệp huynh, sao huynh lại sợ mất mạng như vậy? Nếu đổi lại là bổn vương, đã sớm chế tạo xong rồi. Thái tử điện hạ, ngài đang là không ở trong chăn, sao biết chăn có giận? Chỉ với thao tác của ngài, nếu xảy ra chút vấn đề gì thì e rằng bây giờ quả trên mộ đã cao đến 3 trượng rồi. To gan, giỏi lắm đó Diệp Hạo, lại dám nguyền rủa bổn vương. Thái tử, tiểu nhân không có ý đó. Ý của ta là... Công công, sao ngài lại đến đây? Diệp công tử, điện hạ có ở đây không? Điện hạ, có chuyện rồi. Ngài mau theo ta hồi cung thôi. Có chuyện gì vậy? Diệp công tử cũng không phải người ngoài. Vậy ta cũng không giấu nữa. Trong cung vừa nhận được tin, ngoài thành Lâm An bùng phát bệnh đậu mùa rồi. Cái gì? Đậu mùa? Cái này, cái thành Lâm An này sao lại có thể xuất hiện bệnh đậu mùa? Con trai ơi, con trai ơi, tham kiến thái tử. Con trai ơi, mau thu dọn đồ đạc. Một lượng lớn dân tị nạn nhiễm bệnh đậu mùa, khiến cho bệnh dịch bùng phát lên ở thành rồi, mất mạng rất nhiều người, rất nhanh sẽ lan đến đây thôi. Mau ra ngoài tránh đi thôi. Ra ngoài cũng không an toàn, ai biết bệnh đậu mùa đã lan đến đâu rồi. Diệp huynh, hay là huynh theo bổn vương vào cung đi. Tuy rằng trong cung cũng chưa chắc an toàn, nhưng trong cung có thái y, ít nhất trong việc điều trị và phòng ngừa đều tốt hơn bên ngoài nhiều. Sư phụ, thái tử nói rất đúng, ngài cứ theo ngài ấy vào cung đi.
Bệnh đậu mùa có tính lây nhiễm cực mạnh, e là trốn đến đâu cũng không an toàn. Thay vì ngồi chờ mất mạng, chi bằng nghĩ cách giải quyết. Không, bệnh đậu mùa quả thật đáng sợ, nhưng chưa chắc đã không có cách giải quyết. Giải quyết? Diệp huynh, huynh thật sự có cách giải quyết sao? Tuy rằng bệnh đậu mùa này khá phiền phức, nhưng ta tin rằng chỉ cần cho ta thời gian, có thể ta sẽ giải quyết được nó. Vậy còn chờ gì nữa? Mau chóng theo bổn vương tiến cung. Điện hạ, người là đang... Người... Cái gì? Người có biện pháp giải quyết bệnh đậu mùa? Người có biết tội khi quân là tội đáng chém không? Bệ hạ, lời tiểu nhân vừa mới nói tuyệt không có nửa câu giả dối. Nếu không làm được, tiểu nhân mặc cho bệ hạ xử trí. Tốt. Ngoài thành bệnh đậu mùa hoành hành, nếu như ngươi có nắm chắc như vậy, trẫm tạm tin ngươi một lần. Ngươi cứ việc thỏa sức mà làm. Tạ bệ hạ. Bệ hạ, ngoài ra thần còn cần một gian phòng trống trải và 2 con bò vàng. Phải thêm 2 người mắc bệnh đậu mùa. Người bệnh đậu mùa? Tên tiểu tử này tính làm gì vậy? Chẳng lẽ chán sống sao? Đều im miệng. Diệp Hạo, người bệnh đậu mùa, trẫm có thể nghĩ cách giúp ngươi tìm được. Nhưng ngươi phải nghĩ cho kỹ, bệnh đậu mùa một khi đã mắc phải, có thể sống sót hay không, chỉ có thể dựa vào ý trời. Ai cũng không giúp được ngươi. Diệp huynh, đừng làm loạn. Đây không phải là nói chơi đâu. Bệ hạ, muốn thực sự giải quyết bệnh đậu mùa, phải bắt đầu từ chính bệnh đậu mùa. Không vào hang cọp, sao bắt được cọp con? Hay cho một câu không vào hang cọp, sao bắt được cọp con? Diệp Khanh thật gan dạ, truyền khẩu dụ của trẫm, đem Mộc Vương phủ giao cho Diệp Khanh. Diệp Khanh, dù thành hay bại, trẫm chỉ có một câu này. Xin Diệp Khanh hãy bảo toàn bản thân trước, tuyệt đối đừng mạo hiểm. Tiểu nhân tạ ơn bệ hạ. Diệp huynh. Phụ hoàng, người cảm thấy Diệp huynh có thể chữa khỏi bệnh đậu mùa không? Khó nói lắm. Diệp Hạo tuy được cao nhân chỉ điểm, nhưng danh y từ xưa đến nay, người có thể chữa khỏi bệnh đậu mùa hiện tại vẫn chưa có ai. Nói như vậy, chẳng phải Diệp huynh nguy rồi sao? Diệp Hạo vì nước vì dân, thật đáng khen. Thành bại thế nào, sau này trẫm đều sẽ ban thưởng. Đó chính là bệnh đậu mùa đó, hắn làm sao chữa, bổn vương cũng không biết nữa. Nhưng Diệp huynh trông có vẻ rất tự tin. Không được, như vậy quá nguy hiểm. Ta phải đi thỉnh phụ hoàng, mời hắn trở về. Không kịp nữa rồi. Bây giờ người bệnh đậu mùa và Diệp Hạo đã đến Mộc Vương phủ rồi. Bây giờ ở đó chỉ có thể vào, không thể ra. Ca, bình thường huynh không phải cùng Diệp công tử xưng huynh gọi đệ sao? Sao lúc này không biết ngăn cản hắn một chút? Bổn vương đã ngăn rồi, nhưng không ngăn được. Huynh. Ông trời ơi, xin người nhất định phải bảo hộ Diệp công tử bình an. Thiếu gia, phú quý, đồ ta muốn chuẩn bị thế nào rồi? Cơ bản đều làm xong rồi. Nhưng mà chính là cái kim tiêm này có chút khó làm, vẫn luôn không đạt được yêu cầu của ngài. Cái kim tiêm này đúng là không dễ làm. Đi đi, người truyền lệnh xuống. Ai có thể làm ra cái kim tiêm này, bổn thiếu gia thưởng 10 vạn lượng. 10 vạn lượng. Thiếu gia, có phải là hơi nhiều quá không? Ngươi hiểu cái gì? Ta nói cho ngươi biết, cái ống tiêm này một khi ra đời, nhất định sẽ cứu vô số người. Nói không chừng ngươi và ta còn có thể vì thế mà lưu danh sử sách. Tốn chút tiền này tính là gì? Lợi hại vậy sao? Bổn thiếu gia khi nào lừa ngươi? Dạ, tiểu nhân đi ngay đây. Nhưng mà, thiếu gia, sau này những việc thế này còn xảy ra thì ngài hãy để những hạ nhân như chúng tôi làm đi. Lão gia chỉ có một mình ngài là con trai độc nhất, ngài mà có gì sơ suất, ta thấy hôm nay ngươi nói có phải là hơi nhiều rồi không? Thiếu gia nhà ngươi mạng cứng lắm. Thiếu gia ngài cút hay không?
Phú quý ơi là phú quý. Không phải lão tử không muốn chạy, mà là cái bệnh đậu mùa này tính truyền nhiễm quá mạnh. Ta dù có trốn được ngày đâu, cũng không trốn được mấy ngày sau. Chẳng phải chỉ là bệnh đậu mùa thôi sao? Lão tử không tin, còn đấu không lại ngươi. Thiếu gia. Bẩm thiếu gia. Sao vậy? Đồ ngài muốn làm xong rồi. Đồ đâu, cho ta xem. Không tệ nha. Thật sự không tệ nha. Tuy rằng không bằng ống tiêm trong tưởng tượng, nhưng mà hiện tại cũng đã đủ dùng rồi. Đúng rồi, lấy rượu đến đây. Vâng. Thằng nhãi phú quý này cũng có chút bản lĩnh. Thiếu gia, rượu đến rồi. Để đây. Được đó. Phú quý, phân phó xuống, cứ theo tiêu chuẩn này, có thể tạo bao nhiêu thì tạo bấy nhiêu. Nếu có thể làm kim tiêm tinh xảo hơn thì sẽ có thưởng lớn. Mau đi đi. Được. Thiếu gia, ta đi ngay đây. Vaccine đậu bò này chắc là chiết xuất như vậy. Hy vọng lần này không có vấn đề. Công tử, ngài muốn làm gì? Người tạo phản sao? Bỏ tay ra cho ta. Không, hôm nay dù phú quý có mất đi mạng của mình, cũng không để ngài đem thứ đậu mùa này tiêm lên người mình đâu. Chắc là ta đánh ngươi quá. Cút. Thái tử điện hạ, sao ngài lại đến đây? Ngươi đến được, sao bổn vương lại không đến được? Thái tử điện hạ, xin ngài mau cứu công tử nhà chúng tôi. Hắn cứ nhất quyết lấy đậu mùa từ trên người bò chiết xuất ra để tiêm lên người mình. Phú quý xin ngài đó, xin ngài mau khuyên công tử nhà chúng tôi đi. Còn có chuyện này nữa sao? Diệp huynh, huynh điên rồi sao? Điện hạ, ta không có điên. Xin ngài đừng nóng vội, nghe ta giải thích cho ngài. Được. Bổn vương tạm thời nghe huynh giải thích vậy. Phú quý, đi lấy cho điện hạ cái khẩu trang. Vâng. Khẩu trang? Khẩu trang là gì? Chẳng lẽ là cái thứ trên mặt huynh sao? Đúng vậy. Điện hạ, cái bệnh đậu mùa này chủ yếu lây lan qua đường hô hấp và tiếp xúc. Cái thứ này có thể cách ly hiệu quả. Diệp huynh, huynh còn có thứ tốt này nữa sao? Mau mang cho bổn vương một cái. Ngoài ra, ta đã lật xem rất nhiều y thư cổ. Ta phát hiện ra một điểm chung. Đó chính là chỉ cần người nào đã nhiễm bệnh đậu mùa thì rất ít khi bị nhiễm lần thứ hai. Còn có chuyện như vậy nữa sao? Nhưng một khi đã mắc bệnh đậu mùa, tỷ lệ tử vong cực kỳ cao. Cả thái y cũng bó tay, chỉ có thể phó mặc cho ý trời. Diệp huynh, cách làm của huynh như vậy có phải là quá mạo hiểm rồi không? Điện hạ, đây chính là điểm mấu chốt của việc chữa trị. Điện hạ, xin mời theo ta. Đi đâu? Điện hạ, sau thời gian nghiên cứu vừa qua của ta phát hiện ra bò mà mắc bệnh đậu mùa về cơ bản là sẽ không mất mạng. Vì vậy, ta suy đoán cái bệnh đậu mùa này độc tính trên người bò không mạnh bằng trên người người. Cho nên ta mới nghĩ nếu đem đậu bò lên người mình, liệu có thể đạt được hiệu quả tương tự hay không? Không được. Như vậy quá nguy hiểm. Bổn vương không muốn Diệp huynh vì chuyện này mà mạo hiểm. Dù sao, tất cả những điều này đều chỉ là suy đoán của Diệp huynh mà thôi. Xưa có thần nông nếm trăm loại cỏ, lấy thân thử nghiệm. Vậy hôm nay Diệp hạo ta sao lại không thể lấy thân thử nghiệm? Thiếu gia, Diệp huynh, huynh hà tất phải mạo hiểm như vậy? Dù cho có thử thì để người khác thử cũng được mà. Đúng vậy, thiếu gia. Muốn thử thì cũng nên để tiểu nhân thử mới phải. Nhỡ đâu ngài có sơ suất gì, ta phải ăn nói thế nào với lão gia đây? Ta không có thói quen cướp đoạt tính mạng của ai cả. Các ngươi cứ yên tâm đi, ta đã tính toán rồi, nhất định sẽ thành công. Cái gì? Diệp hạo lấy thân thử bệnh đậu mùa. Thái tử đâu? Thái tử đi đâu rồi? Bẩm bệ hạ. Thái tử điện hạ. Nói. Thái tử. Thái tử điện hạ đi tìm Diệp công tử rồi. Thái tử sao có thể đến những nơi như vậy? Thái tử điện hạ, thân là thái tử của một nước,
Sao có thể tự mình đi vào nguy hiểm được? Trần Công Công, nếu như Thái tử điện hạ có mệnh hệ gì, ngươi có gánh nổi không? Im miệng. Tổ ấm bị lệch thì trứng cũng vỡ. Thái tử có được dũng khí này, trẫm rất hài lòng. Trần Công Công, ngươi phái người theo dõi phủ vương gia. Có tin tức gì lập tức báo lại. Dạ, nô tài đi ngay đây. Cái gì? Ca ca của ta lại đi đến chỗ Diệp công tử. Nô tỳ còn nghe nói Diệp công tử lấy thân thử cấy đậu. Diệp công tử, sao ngươi có thể lỗ mãng như vậy? Đó chính là bệnh đậu mùa đó. Công chúa, bên ngoài đều đang đồn Diệp công tử đây là vì nước, vì dân, xả thân quên mình. Ca, Diệp công tử, ta không cần các ngươi xả thân quên mình. Ta chỉ hy vọng các ngươi bình an vô sự. Diệp huynh, huynh thế nào rồi? Ngoài việc hơi buồn ngủ, những thứ khác đều ổn cả. Không được, bổn vương nhất định phải vào xem. Không ai được phép vào. Diệp huynh, không nhìn thấy huynh, ta thật sự là không yên tâm. Huynh cứ cho ta vào nhìn một cái. Thấy huynh không sao là ta đi ra ngay. Huynh thấy sao? Không được. Diệp huynh, chỉ một cái thôi. Ta chỉ đứng từ xa nhìn thôi. Điện hạ, chi bằng chúng ta mỗi người nhường một bước. Người ở bên ngoài chờ đi, người bảo phú quý vào đây, rồi phú quý sẽ thuật lại cho người nghe. Vậy làm như vậy đi. Thiếu gia, Diệp huynh làm sao vậy? Không phải điện hạ, phú quý, các ngươi làm gì mà hốt hoảng vậy? Diệp huynh, huynh, mặt của huynh. Điều này cho thấy vaccine đang có tác dụng, virus đang nhân lên. Đợi một thời gian nữa, độc ban trên mặt này sau khi đóng vảy bong ra, vậy coi như là đã cấy giống thành công hoàn toàn rồi. Diệp huynh, huynh nói thật sao? Không gạt ta chứ? Điện hạ, ta có bao giờ lừa ngài đâu. Ngài xem này, có người bệnh đậu mùa nào có tinh thần như ta không? Người mắc bệnh đậu mùa, quả thật không ai có tinh thần như huynh. Vậy chẳng phải là được rồi sao? Các ngươi cứ yên tâm đi. Phú quý, sau này cứ mỗi một canh giờ đều qua xem thiếu gia nhà ngươi thế nào. Một khi phát hiện không đúng, lập tức thông báo cho ta. Ta sẽ đi mời thái y. Vâng, thưa thái tử gia, cứ giao cho tôi. Ngài không thể tin ta một lần được sao? Con ơi, sao con ngốc thế hả? Sao con không bảo người khác làm trước đi? Ta chỉ có mỗi một đứa con là con thôi. Nhỡ đâu con có mệnh hệ gì thì ta biết làm sao đây? Sư công, sư phụ con Cát Nhân Thiên Tướng nhất định sẽ không sao đâu. Cái thằng phú quý này cũng không biết khuyên can thiếu gia gì cả. Các người nghe đây, đợi phú quý trở về phải đánh cho nó te tua, có biết chưa? Đã tiêm cái chủng đậu bò gì gì đó 5 ngày rồi mà giờ vẫn chưa có tin tức gì. Sư phụ nhất định sẽ không sao đâu. Đúng vậy, sư phụ nhất định sẽ bình an trở về. Ta cũng tin thiếu gia nhất định sẽ bình an vô sự. Con trai ơi, Diệp huynh, cái thứ này tiêm kiểu gì vậy? Ta cũng muốn tiêm. Sao vậy điện hạ? Có chuyện gì vậy? Ta còn chưa khỏi hẳn mà, bây giờ ngài tiêm có phải hơi sợ cái gì chứ? Đã 5 ngày rồi mà huynh còn chưa mất mạng thì có chuyện gì chứ? Mau tiêm cho ta. Bệnh đậu mùa ngoài thành đã lan vào trong thành rồi. Nếu còn không tiêm cái này thì ta sẽ giống như những người ngoài kia, có lẽ thật sự sẽ bị nhiễm bệnh đậu mùa đấy. Lan nhanh vậy sao? Chính là nhanh như vậy đó. Bây giờ trong cung đều đã phong tỏa hết rồi, bất kỳ ai cũng không thể tùy tiện ra vào. Điện hạ, chuyện này đúng là rất nghiêm trọng. Đi theo ta. Diệp huynh, tại sao phải làm phiền phức như vậy? Thái tử không biết đó thôi. Đây gọi là khử trùng. Trên đầu kim này có rất nhiều vi sinh vật. Những vi sinh vật này một khi xâm nhập vào cơ thể rất dễ gây thiệt mạng. Đáng sợ vậy sao? Nếu điện hạ không tin, đợi hôm khác tại hạ sẽ chế tạo ra một cái kính hiển vi. Điện hạ nhìn một cái là biết ngay. Kính hiển vi là cái gì vậy? Kính hiển vi, như tên gọi của nó, là một loại có thể phóng to vật thể siêu nhỏ, cho nên tại hạ đặt tên cho nó là kính hiển vi. Vậy quyết định như vậy đi, Diệp huynh. Nếu huynh làm ra được cái kính hiển vi đó, nhất định phải cho ta xem đầu tiên đấy. Đó là đương nhiên rồi.
Điện hạ, đừng động tay. Đau quá. Diệp huynh, The film vậy là was được rồi sao? translated and Vẫn chưa đâu điện hạ. narrated by Phải đợi nổi mẩn lên mới tính là có hiệu quả. Nếu không thì cách mấy ngày còn phải tiêm lại. Cái gì? Thái tử cũng tiêm rồi sao? Thái tử ở bên trong, nô tài không quản được. Diệp Hạo đâu? Diệp Hạo rời khỏi vương phủ rồi. Bây giờ Diệp phủ đang tiêm vaccine đậu bò cho tất cả những người ở Diệp gia. Cái vaccine đó thật sự có tác dụng vậy sao? Diệp Hạo cầu kiến. Bệ hạ, Diệp Hạo hiện giờ đang mắc bệnh đậu mùa, tuyệt đối không thể gặp. Bệ hạ, mong bệ hạ bảo trọng long thể. Bệ hạ, Diệp Hạo truyền tới khẩu tín. Vaccine cơ bản là có thể xác định thành công rồi. Hiện tại bệnh đậu mùa bùng phát nên nhanh chóng tiêm chủng. Cái gì mà cơ bản? Chuyện không thể khẳng định. Sao dám mạo muội để bệ hạ thử nghiệm? Diệp Hạo có lòng tốt, chỉ là quá trẻ tuổi, làm việc không chắc chắn. Diệp Hạo, tình trạng hiện giờ thế nào? Diệp Hạo ngoài mặt có mấy vết bớt ra thì không khác gì người bình thường. Mong bệ hạ suy nghĩ kỹ. Bệ hạ là thân thể ngàn vàng, tuyệt đối không thể đặt mình vào nguy hiểm. Bệ hạ, không xong rồi, hậu cung có một thái giám bị nhiễm bệnh đậu mùa rồi. Cái gì? Rốt cuộc chuyện bệnh đậu mùa này là thế nào? Chuyện này, thái giám bị bệnh đậu mùa kia là thái giám chuyên đi mua sắm cho hậu cung. Hôm đó, sau khi hắn mua sắm trở về, luôn cảm thấy trong người khó chịu. Vương công công sợ hắn xảy ra chuyện, liền nhốt hắn vào phòng để củi. Không ngờ hôm nay vừa nhìn, trên người đã nổi đầy mụn rồi. Bệ hạ, tuy rằng Vương công công xử lý rất kịp thời, nhưng bệnh đậu mùa này có tính lây nhiễm cực mạnh, e rằng hiện giờ trong cung đã sớm lây lan ra rồi. Hỏng rồi, chẳng lẽ chúng ta đều đã nhiễm bệnh đậu mùa rồi sao? Chúng ta sẽ không bị. Thái y, các ngươi, từng người là vương công đại thần mà lại hoảng loạn như vậy, ra thể thống gì? Cái vaccine đó thật sự có tác dụng không? Nô tài cũng không thể đảm bảo. Vaccine đó có tác dụng hay không, nô tài không biết. Chỉ biết Diệp Hạo những ngày này, ngoài việc nổi đầy thủy đậu ra, thì so với người bình thường không có gì khác. Truyền chỉ của trẫm, truyền Diệp Hạo lên điện. Bệ hạ, không được, không thể làm như vậy. Nếu như không mời Diệp Hạo đến, các vị ái khanh có thể đảm bảo bệnh đậu mùa sẽ không lây lên trẫm không? Còn không mau đi mời Diệp Hạo vào cung. Tiểu dân Diệp Hạo tham kiến bệ hạ. Miễn lễ, tạ bệ hạ. Diệp Hạo, cái thứ gì của ngươi ấy? Vaccine đậu bò thật sự có thể phòng bệnh đậu mùa sao? Nhất định có thể phòng. Bệ hạ nếu như không tin, kêu một người thử là sẽ biết. Không cần, ngươi bây giờ tiêm cho trẫm một liều đi. Bệ hạ, người là long thể ngàn vàng, hay là tìm một người khác đến thử trước? Như thế nào? Bây giờ trong cung đã xuất hiện bệnh đậu mùa, thảo nào bệ hạ lại gấp gáp đến vậy? Thì ra bệnh đã lan tới trong cung. Vâng, tại hạ lập tức tiêm cho bệ hạ một mũi. Có ổn không đấy? Không biết nữa. Cái gì? Phụ hoàng cũng quyết định tiêm vaccine của Diệp công tử sao? Nhưng cái gì? Sau khi bệ hạ tiêm vaccine đậu bò của Diệp công tử, chưa đến 1 canh giờ đã có sốt cao. Cái gì? Bây giờ phụ hoàng thế nào rồi? Nơi đó đã bị Ngự Lâm quân phong tỏa rồi, không có lệnh của hoàng thượng, không ai được phép ra vào. Vậy phải làm sao bây giờ? Ngươi có biết thằng nhãi tự cao tự đại nhà ngươi đã làm nên việc tốt gì không? Đã 2 canh giờ rồi, bệ hạ vẫn không có bất kỳ dấu hiệu giảm sốt nào. Tốt nhất ngươi nên cầu nguyện hoàng đế bình an vô sự. Nếu không, lỡ như có chuyện gì bất trắc, cả nhà ngươi đều phải đền mạng. Nước, mau mang nước đến cho trẫm. Trên đời này làm gì có ai chủ động muốn bị nhiễm bệnh đậu mùa chứ? Thật là chuyện nực cười mà. Cái thứ vaccine gì chứ? Ta thấy đúng là hại người mà. Bệ hạ, ngài cảm thấy thế nào? Ngươi còn dám hỏi? Nếu không phải tại ngươi, bệ hạ sao có thể biến thành cái dạng này chứ? Đúng vậy. Đủ rồi, bệ hạ ngươi, một lũ nhát gan sợ mất mạng. Trẫm đã không còn gì đáng ngại rồi, chỉ là đói bụng, muốn ăn chút gì đó. Mau đi rót nước cho bệ hạ. Đúng rồi, chuẩn bị thêm chút cháo loãng nữa. Mau đi. Khoan đã. Trên đời này làm gì có phương pháp chữa bệnh kỳ lạ như vậy? Bệ hạ, có thể để lão hủ
xem qua một chút. Hà Thái Y cứ tự nhiên. Bệ hạ, người có chỗ nào không thoải mái không? Trẫm vừa nói rồi, ngoài đói ra không có chỗ nào không thoải mái. Bệnh đậu mùa là bệnh nan y, từ khi phát ban trở đi, cơ thể sẽ xuất hiện rất nhiều vấn đề. Sao lại như vậy được? Hà Thái Y không biết đó thôi. Vaccine đậu bò này tuy là do bệnh đậu mùa biến đổi mà thành, nhưng sau khi trải qua quá trình chuyển hóa ở bò, độc tính của nó sẽ giảm đi rất nhiều. Về cơ bản sẽ không gây thiệt mạng, mà một khi con người trải qua quá trình này sẽ sinh ra miễn dịch. Vì vậy sẽ không mắc bệnh đậu mùa nữa. Miễn dịch là cái gì vậy? Cái này giải thích ra thì khá phức tạp, cũng là do một vị sư phụ ẩn thế của ta dạy cho ta, nhất thời cũng khó giải thích rõ được. Ra là cao nhân ẩn thế ở phía sau chỉ điểm. Thảo nào Diệp Hạo còn trẻ như thế mà lại có bản lĩnh lớn như vậy. Nếu như vậy thì mọi chuyện đều có thể giải thích được. Nếu thật sự có thể mời được vị cao nhân ẩn thế này đến, chắc chắn là phúc lớn cho đại sở. Diệp Hạo, có thể liên lạc được với sư phụ của ngươi không? Sư phụ nào chứ? Đều là ta bịa ra thôi. Xin bệ hạ thứ tội. Vị sư phụ của thân xưa nay không hỏi thế sự, sau khi để lại một đống sách liền vân du tứ hải rồi. Cả thân cũng không biết danh hiệu của ông ấy nữa. Thì ra là vậy, thật là đáng tiếc. Vậy vị sư phụ của ngươi, cuốn y thư của ông ấy bây giờ còn không? Nếu còn, có thể cho lão phu xem qua một chút được không? Những cuốn sách mà ông ấy để lại, không biết vì sao sau khi thần xem xong đều biến thành một tờ giấy trắng. Nhưng những nội dung y học được ghi chép trong sách, thần vẫn còn nhớ khá nhiều. Có thể chép lại một phần để thái y tham khảo học tập, ngài thấy sao? Được. Vị cao nhân thế ngoại này lợi hại quá, không ngờ lại thần thông như vậy. Biến mất. Lẽ nào sư phụ của Diệp Hạo đã đắc đạo thần tiên? Diệp tiểu hữu thật sự có thể cho lão phu đọc kiến thức trong cuốn y thư sao? Đó là đương nhiên. Người học y vốn không nên giữ khư khư cho riêng mình. Diệp tiểu hữu, những lời ngươi nói quá hay. Ta Hà Tam Lập nguyện bái Diệp tiểu hữu làm sư phụ. Lão tiên sinh mau đứng lên, lễ lớn như vậy tiểu nhân không dám nhận. Có câu ai giỏi thì làm thầy. Chỉ dựa vào Diệp tiểu hữu cái tài năng y thuật của ngươi, nhận lão phu đây làm đồ đệ thì đã quá đủ rồi. Lão tiên sinh quá khen rồi, để ta. Thầy, cuốn y thư kia khi nào thì có thể viết ra vậy? Lão tiên sinh, chuyện y thư này cứ từ từ, trước mắt còn có chuyện quan trọng hơn phải làm. Tiểu dân xin bệ hạ hạ chỉ truyền phương pháp tiêm phòng đậu mùa này ra ngoài. Lão gia, Diệp nhị gia đến rồi, mau mời vào. Nhị đệ, hôm nay sao đệ rảnh rỗi đến đây vậy? Mau ngồi đi, nếu ta còn không đến, có ngày bị hoàng đế lấy đầu. Chắc cũng không biết tại sao hoàng đế lại làm vậy. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Còn có thể là gì nữa? Là do đứa con trai bảo bối của huynh gây ra chuyện tốt đấy. Đầu còn chưa mọc đủ lông, dám chữa bệnh lung tung cho bệ hạ. Bây giờ thế nào rồi? Sắp rơi đầu rồi chứ sao nữa? Ý của đệ là gì? Ta nghe được tin đồn thằng nhóc Diệp Hạo hôm qua vào cung, vậy mà lại cho bệ hạ thử cái thứ hắn tự nghiên cứu ra, vaccine đậu bò. Kết quả bệ hạ bệnh một trận không dậy nổi, quần thần bên ngoài loạn thành một nồi rồi kia. Chuyện này sao có thể xảy ra chứ? Chuyện này sao lại không thể xảy ra? Ta đoán chắc là không đến 2 ngày nữa trong cung sẽ phái người đến tịch thu gia sản đấy. Không thể nào, Hạo Nhi sao có thể làm ra cái chuyện không đáng tin cậy như vậy chứ? Không gì là không thể. Hôm nay ta đến đây chính là muốn đoạn tuyệt quan hệ với nhà các ngươi. Đây chẳng phải là nhị thúc của ta sao? Con xem trí nhớ của con này, con suýt chút nữa quên mất nhị thúc rồi. Cái nhà kia của thúc hình như còn chưa đưa cho con. Chẳng phải con vào cung chữa bệnh cho hoàng thượng sao? Sao con lại trở về rồi? Đúng vậy, bệnh của thánh thượng đã được con chữa khỏi rồi. Con không trở về, ở lại trong cung làm gì? Chữa khỏi rồi sao?
Bệnh hoàng thượng mắc là bệnh đậu mùa đó, sao huynh có thể chữa khỏi bệnh đậu mùa được chứ? Vũ đệ, ta, thánh chỉ đến. Phụng Thiên Thừa Vận. Hoàng đế chiếu viết. Diệp Hạo dùng phương pháp chữa bệnh đậu mùa, có công lớn với dân, với xã tắc, ban hiệu nhân nghĩa bá, thưởng vạn lượng vàng, ngàn mẫu ruộng tốt, cấp bổng lộc, không thử. Tạ bệ hạ. Diệp Hạo, còn không mau tiếp chỉ tạ ơn. Tiểu dân Diệp Hạo dập đầu tạ thánh ân của bệ hạ. Cha, con đây là được phong tước. Tốt. Tên này thật sự chữa khỏi bệnh đậu mùa rồi. Láo xược. Người đây là đang nghi ngờ hoàng đế đó. Nghịch tử, còn không mau quỳ xuống tạ tội. Nể mặt nhân nghĩa bá và các ngươi, là người cùng tông tộc, lần này ta sẽ tha cho các ngươi. Nếu còn lần sau, tuyệt không tha. Nhân nghĩa bá, thánh chỉ đã đưa đến, ta nên hồi cung phục mạnh rồi. Tại hạ Tiễn công công, mời. Nhị thúc còn chưa đi nữa sao? Cháu ngoan, cháu vậy mà lại chữa khỏi bệnh đậu mùa cho hoàng đế, sao cháu không nói sớm chứ? Đúng đó Đường ca, không ngờ huynh lại có bản lĩnh này. Vừa rồi chẳng phải các người muốn cùng nhà ta đoạn tuyệt quan hệ sao? Vì sao lúc này còn gọi ta là cháu ngoan? Hiểu lầm. Đều là hiểu lầm cả thôi. Có phải là hiểu lầm hay không con không biết. Nhị thúc, con chỉ biết là đêm nay thúc nên từ trong nhà dọn ra ngoài đi. Diệp Hạo, chúng ta dù sao cũng là người một nhà, huynh đừng quá đáng. Ai là người một nhà với ngươi chứ? Huynh được tổ trạch cũng coi như xong đi. Bây giờ có phải muốn bức đệ đệ ruột vào đường cùng đúng không? Huynh, bớt nói nhảm đi. Muốn mất mạng thì biến chỗ khác, đừng có chắn lối ở đây. Con nói lần cuối cùng, tối nay con sẽ phái người đến nhà thúc thu lại nhà. Phú quý, tiễn khách. Mời, nhị gia. Chúng ta cứ chờ xem. Hạo Nhi, dù sao đi nữa, chúng ta cũng là người một nhà. Làm như vậy, có phải là quá tuyệt tình rồi không? Cha, nếu biết có ngày hôm nay, thì lúc trước đừng làm. Cha con bọn họ, khi nào thì xem chúng ta là người một nhà chứ, cha. Cha ơi, lẽ nào chúng ta thật sự phải chuyển ra khỏi cái nhà này sao? Bây giờ ngoài việc chuyển đi, còn có cách nào khác sao? Nếu thằng nhãi này đã không nói tình nghĩa, thì đừng trách ta đây làm thúc, mà thủ đoạn độc ác. Ngươi muốn trừ khử cháu trai của mình sao? Bây giờ, cháu trai ngoan của ta đây, lợi hại lắm. Không chỉ cha nó thi đậu tiến sĩ, hai đồ đệ của hắn, người nào người nấy đều lợi hại. Thậm chí, còn có người thi đậu trạng nguyên. Thằng nhóc họ Diệp kia, quả là có chút tà ma, khiến người ta khó đoán. Thằng nhóc Diệp Hạo kia, không chỉ tà ma, nó còn có thủ tất báo. Ta đây là thúc của nó, bây giờ lại bị nó đuổi ra khỏi nhà. Ngươi nghĩ xem, đợi đến khi nó gây dựng được thế lực, sẽ tính sổ với ngươi như thế nào đây? Vương lão bản, ngươi cảm thấy một khi đợi đến khi cha của Diệp Hạo hoặc hai đồ đệ kia của nó vào chiều, ngươi còn cơ hội phản kháng sao? Ngươi nói đi, phải làm sao? Diệp Hạo tối nay chắc chắn sẽ đến chỗ ta thu nhà. Đến lúc đó, toàn bộ đều nghe theo ngươi. Tối nay đúng là một đêm trăng thanh gió mát, một thời điểm tốt để tiễn một linh hồn. Thiếu gia, súng hỏa mà ngài cho người chế tạo đã chuẩn bị xong rồi. Ra dáng đấy chứ. Đi, thử xem thế nào. Còn chưa bắn mà.
Nhìn cho kỹ đây. Thiếu gia, cái này, uy lực của súng hỏa này cũng lớn quá rồi đấy. Cũng tạm tạm. Tiểu Hồng, ngươi cứ ở lại đây, phú quý. Đi theo ta thu nhà. Bức tường này, làm sao sửa đây? Cháu ngoan, cuối cùng cháu cũng đến rồi. Đến đây, mau vào trong, bớt nói nhảm đi. Nếu nhị thúc biết điều, thì tự mình chuyển đi đi. Để khỏi làm cháu phải động tay. Cháu ngoan. Cháu chắc chắn muốn cùng nhị thúc xé rách mặt nhau sao? Lẽ nào nhị thúc cảm thấy hai ta bây giờ còn chưa xé rách mặt nhau sao? Được. Nếu cháu đã nói như vậy, vậy thì đừng trách thúc tàn nhẫn. Diệp nhị gia, ông muốn làm gì? Thiếu gia cẩn thận, bọn chúng có phục kích. Diệp Hạo, hôm nay người mất mạng chắc rồi. Thật sao, Vũ đệ? Đừng trách ta không nhắc nhở các ngươi. Giờ ta đây chính là người có công lớn. Ai dám động vào ta đều phải mất đầu. Nghĩ kỹ chưa? Có công lớn thì sao chứ? Nhân nghĩa bá, ngươi cảm thấy sự tình đến nước này còn có thể quay đầu được sao? Người đâu? Phế hết gân tay gân chân hắn cho ta. Hôm nay ta muốn người quỳ đến mất mạng. Dạ. Thiếu gia, người mau đi đi. Tiểu nhân cản hắn lại. Cản? Một mình ngươi? Bọn ta nhiều người như vậy, ta xem hôm nay ngươi cản thế nào. Chẳng lẽ hôm nay thiếu gia và tiểu nhân thật sự phải mất mạng ở đây sao? Đều tại tiểu nhân, không nên mang thiếu gia đến đây. Nếu không, đã không trúng gian kế của đám người xấu này. Câm miệng. Chẳng phải hai ta bây giờ vẫn còn tốt sao? Nói lời xui xẻo gì chứ? Diệp Hạo, bà Diệp Hạo, đã sắp mất mạng tới nơi, ngươi còn ngông cuồng như vậy. Vũ đệ, ngươi xem đây là vật gì? Đây là cái gì? Đây là cái gì vậy? Cẩn thận, hắn có ám khí. Ở lại đi, Vũ đệ. Vũ Nhi, ta muốn ngươi phải chôn cùng với Vũ Nhi. Vậy phải xem nhị thúc có bản lĩnh này không đã. Đều xông lên cho ta, chém thằng nhãi này cho ta. Đồ vô dụng, cái tên khốn kia, hắn lợi hại đến đâu, hắn cũng chỉ có một ám khí, hắn chỉ có thể đối phó một người. Các ngươi nhiều người như vậy, sợ hắn làm gì? Mau lên, nhị thúc nói không sai. Ta tuy rằng một lần chỉ có thể đối phó một người, nhưng nếu ai trong các ngươi xông lên trước, kẻ đó sẽ mất mạng trước. Lên, đều xông lên cho ta. Hạo Nhi, ta là thúc thúc ruột của con đó. Con có nhớ lúc nhỏ không? Ta còn ôm con nữa đó. Con tha cho nhị thúc đi. Tất cả chuyện này, tất cả đều là do Vương lão bản, đều là Vương lão bản sai khiến, không liên quan đến ta. Nhị thúc, sự tình đến nước này, thúc nói những lời này có ích gì nữa chứ? Sau này cháu nhất định sẽ đi tìm Vương lão bản tính sổ. Nhị thúc, thúc đi trước đi. Vốn là cùng một gốc, sao lại nỡ tương tàn? Nhị thúc, đi thôi, phú quý. Tuyệt đối không thể để thằng nhãi này sống sót. Đại nhân, thảo dân bái kiến tiền đại nhân. Vương lão bản miễn lễ, vội vã đến gặp bổn quan như vậy, có việc gì quan trọng sao? Tiền đại nhân, thảo dân đến báo án. Tên Diệp Hạo này mất hết nhân tính, quen thói hại người, tàn nhẫn tàn sát người thân, còn tư tàng cái gì mà binh khí thần bí, tương tự như nỏ cứng, có thể hại người từ xa. Tiền đại nhân, Vương lão bản, chuyện này hệ trọng, là người tận mắt nhìn thấy sao? Thảo dân nói câu nào câu nấy đều là thật.
Lúc xảy ra án mạng, Thảo Dân đang tiếp khách ở Nhị Phủ gia. Chỉ vì không ra ngoài, miễn cưỡng mà tránh được một kiếp. Tên cuồng đồ to gan, ở nơi trọng yếu như kinh thành, lại dám phạm phải tội ác tày trời như vậy. Nếu không nghiêm trị, vương pháp ở đâu? Thiên lý ở đâu? Người đâu? Dạ, Vương lão bản, người mau dẫn bổn quan đến Diệp phủ kia, bắt lấy hung phạm. Tuân lệnh. Diệp Hạo, tiểu tử ngươi, lần này tiêu chắc rồi. Thiếu gia, hôm nay chúng ta lấy mạng nhiều người như vậy, bất kể nguyên nhân gì, quan phủ chắc chắn sẽ tìm tới cửa. Ngươi nói đúng. Ngươi đi tìm thái tử điện hạ một chuyến, mời người ra mặt, khống chế người của Vương lão bản lại. Như vậy sẽ không sợ quan phủ tìm ta gây phiền phức. Tiểu nhân đi làm ngay. Thái tử điện hạ, vào đi. Chuyện gì? Vừa rồi có một người tên Phú Quý. Cái gì? Đồ khốn nạn không biết điều, đến người của bổn vương cũng dám động vào. Chán sống. Thiếu gia, lão gia. Diệp Hạo đâu? Bảo nó ra đây, mau ra gặp bổn quan. Tham kiến Tiền đại nhân. Đã muộn thế này rồi, không biết đại nhân tìm Diệp Hạo có chuyện gì. Diệp Hạo đâu? Mau dẫn nó ra đây. Đã muộn thế này rồi. Ai muốn tìm ta vậy? Ngươi là Diệp Hạo? Đúng vậy. Người đâu? Trói lại. Tuân lệnh. Quả nhiên, chuyện này phải xảy ra thôi. Tiền đại nhân, đang yên đang lành bắt con trai ta làm gì? Tiền đại nhân nửa đêm đến bắt sư phụ chúng tôi, cũng phải có lý do chứ. Láo xược. Bổn quan làm việc luôn tuân theo pháp luật, sao có thể tùy tiện bắt người? Tên hung đồ này mới đây thôi, liên tiếp lấy mạng Diệp Nhị Thúc và con trai ông ta. Tội ác tày trời, chứng cứ rành rành. Sao có thể để hắn nhởn nhơ? Chuyện này sao có thể? Tiền đại nhân minh xét, chắc chắn là có kẻ tiểu nhân vu oan giá họa cho con trai ta. Sao lại không thể? Bây giờ thi thể đang ở Diệp phủ. Nếu ngươi không tin, có thể tự mình đến xem. Hạo Nhi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sư phụ, những gì Tiền đại nhân nói là thật sao? Không sai, người đúng là do ta lấy mạng. Hạo Nhi, sao con lại hồ đồ như vậy? Hại người là phải đền mạng đó. Hạo Nhi, sư phụ, bất hiếu là đại tội, sao người lại? Có gan đấy, tự mình thú nhận đi, để tránh bổn quan dùng hình, khiến người chịu đau đớn về thể xác. Áp giải về phủ nha. Dạ. Tiền đại nhân, sư phụ. Diệp huynh, người đã tới tận cửa chưa? Sao thế này? Diệp huynh đâu? Thái tử, người tới rồi sao? Trước đó không lâu, Tiền đại nhân dẫn người xông vào, bắt sư phụ ta, giờ đã đi rồi. Hạo Nhi, tuyệt đối không thể làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy. Chắc chắn có bẩn khúc gì đó. Sư phụ ta bình thường tuy có hơi quậy phá, nhưng tuyệt đối không phải loại người độc ác này. Cái gì mà độc ác? Huynh đệ của bổn vương suýt bị người ta lấy mạng, chẳng lẽ còn không thể phản kháng? Dạ, bổn vương sẽ đi Lâm An phủ ngay đây, đòi lại công đạo cho Diệp huynh. Quỳ xuống, thằng nhãi danh, chán sống sao? Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Cây gậy này của ngươi mà đánh xuống, những người ở đây không ai đánh nổi đâu. Đại nhân, thằng nhãi này quá ngông cuồng rồi. Nó căn bản không coi ngài ra gì cả. Láo xực ngông cuồng, hiện đang bị giam ở đại đường mà còn ngông cuồng như vậy, thật là không biết điều. Bổn quan ngược lại muốn xem, đánh ngươi rồi thì có chuyện gì xảy ra hay không. Người đâu? Đánh nát cho ta. Dạ. Ta xem ai dám. Điện hạ. Hạ quan tiền thủ nhân bái kiến Thái tử điện hạ. Diệp huynh, huynh không sao chứ?
Điện hạ mà đến chậm chút là tiểu nhân có chuyện rồi. Thiếu gia, bọn chúng không đánh ngài chứ? Nô tỳ nghe nói, bất kỳ phàm nhân nào vào đây đều phải ăn đòn trước đã. Không có, bọn họ còn chưa kịp đánh. Vậy là chuẩn bị đánh rồi. Tiền đại nhân, người to gan thật. Đến cả huynh đệ của bổn vương mà cũng dám động. Thái tử điện hạ bớt giận. Không phải bổn quan muốn dùng hình với Diệp Hạo, mà là Diệp Hạo liên tiếp lấy mạng người, phạm phải tội ác tày trời. Nếu không nghiêm trị, sẽ làm mất đi sự nghiêm minh của luật pháp Đại Sở ta. Đại tội. Vậy ngươi có biết không? Theo luật lệ Đại Sở ta, mưu sát người có công tương đương với tạo phản. Ý của thái tử là hắn là người có công. Diệp Hạo là nhân nghĩa bá do hoàng đế đích thân phong. Đúng vậy, nhân nghĩa bá do bệ hạ đích thân phong. Cái này sao có thể? Thằng nhãi này lại là người có công. Diệp nhị thúc muốn dẫn người sát hại nhân nghĩa bá của Đại Sở ta. Nhân nghĩa bá vùng lên phản kháng, thoát trong gang tấc. Xin hỏi tiền đại nhân, việc này có phạm pháp không? Cái này, thái tử điện hạ, ngài đây là bao che rồi. Diệp nhị thúc và tiểu nhân là bạn tốt. Tiểu nhân hiểu rất rõ, hắn là một thương nhân đàng hoàng, tuyệt đối không thể làm ra chuyện này. Hơn nữa, Diệp Hạo lại là cháu ruột của hắn, sao có thể đi sát hại Diệp Hạo được? Họ Vương kia, chuyện đến nước này rồi, ngươi còn muốn vu oan giá họa phải không? Thảo dân không biết thái tử điện hạ đang nói gì. Không biết bổn vương đang nói gì. Bổn vương giúp ngươi biết. Đưa người của Vương lão bản lên cho bổn vương. Đi vào trong đi. Quỳ xuống. Thái tử điện hạ, hai người này là, còn có thể là ai? Đương nhiên là những kẻ muốn lấy mạng huynh đệ ta. Vương lão bản, ngươi, thái tử điện hạ tha mạng. Ta căn bản không biết Diệp Hạo là nhân nghĩa bá, đều là Vương lão bản phải chúng ta làm. Oan uổng cho Thảo dân, oan uổng. Thảo dân căn bản là không quen biết những người này. Đại nhân, những người này có thể là những con dê thế mạng mà thái tử điện hạ tìm đến để rửa sạch tội danh cho Diệp Hạo. Mong đại nhân minh xét. Cái này, tiền đại nhân, vẫn còn vài người bổn vương chưa bắt. Nếu tiền đại nhân không tin, cứ việc tự mình đi điều tra. Hạ quan không dám. Hạ quan đây sẽ phái người đi điều tra. Mau đi. Những người có liên quan đến Vương lão bản đều áp giải đến phủ. Bổn quan muốn hỏi chuyện từng người. Mau đi. Thái tử điện hạ, mời ngồi. Tên ngu ngốc kia, còn không mau cởi trói cho nhân nghĩa bá. Đừng đụng vào ta. Nếu Vương lão bản thật sự bị oan, vậy lát nữa không phải vẫn phải trói lại sao? Phiền phức như vậy làm gì? Có cần thiết không? Xin đừng giận. Đợi sau khi sự việc được điều tra rõ ràng, bổn quan nhất định sẽ trả lại cho nhân nghĩa bá một sự công đạo. Thái tử điện hạ, mời dùng trà. Tiền đại nhân, chỉ bắt vài người thôi mà, cần gì lâu như vậy? Thái tử điện hạ đừng nóng, ta đây sẽ thúc giục. Đi, bảo bọn họ nhanh đi nhanh về. Đại nhân, người đều đã áp giải về rồi. Sự việc điều tra thế nào rồi? Bẩm đại nhân, sự việc cơ bản giống hệt như lời thái tử điện hạ nói. Họ Vương kia, ngươi hại bổn quan thê thảm rồi. Ta không liên quan gì đến chuyện này. Nhân nghĩa bá tha mạng. Ta cũng là bị Diệp nhị thúc xúi giục, bị che mờ mắt. Tha mạng. Vì mọi chuyện đã rõ ràng. Vậy ta xin phép đi trước. Ta tin tiền đại nhân nhất định sẽ cho ta một công đạo. Xin nhân nghĩa bá cứ yên tâm, đợi sau khi sự việc được điều tra rõ ràng, không chỉ trả lại cho nhân nghĩa bá một công đạo, hạ quan còn phải qua phủ tạ tôi. Mong là vậy. Điện hạ. Hạ quan cung tiễn thái tử điện hạ hồi cung. Láo xược, ngươi cấu kết với Diệp nhị thúc, hãm hại người có công triều ta đã là tội đáng chém. Sự việc bại lộ, vậy mà còn vu cáo hãm hại, thật là tội chồng chất. Người đâu? Bắt đám người phạm tội này áp giải vào đại lao. Đại nhân,
Diệp Hạo tên nhóc này giấu vũ khí bí mật, ý đồ bất minh. Khoan, ngươi nói gì? Cái món binh khí thần bí kia thật sự lợi hại đến vậy sao? Tiểu nhân tận mắt chứng kiến. Chuyện này, bổn quan sẽ tâu rõ với bệ hạ, sẽ để bệ hạ quyết định. Áp giải xuống đi. Điện hạ, người nói xem, bệ hạ đột nhiên triệu ta đến đây là vì chuyện gì vậy? Bổn vương cũng không biết, nhưng rất có thể là có liên quan đến bệnh đậu mùa. Bệ hạ giá đáo. Tiểu nhân Diệp Hạo bái kiến bệ hạ. Miễn lễ. Tạ bệ hạ. Cái phương pháp vaccine đậu bò của ngươi lần này mà được thi hành thì chắc chắn cứu được vô số người, có thể nói là công đức vô lượng. Trẫm nhất định phải trọng thưởng ngươi mới được. Bệ hạ, đây đều là do tiểu nhân được chỉ đạo từ các tiên nhân thôi. Cho dù là có công lao, vậy cũng nên là của các vị tiên nhân mới phải. Thằng nhóc nhà ngươi còn thật là khiêm tốn. Nếu đúng theo lời ngươi nói, vậy sao từ trước tới giờ không thấy các vị tiên nhân nghĩ ra vậy? Phải rồi, trẫm gần đây nghe nói ngươi chế tạo ra một cái thứ gì đó giống như nỏ công, binh khí có thể phun ra lửa. Có thể mang đến cho trẫm xem một chút được không? Bẩm bệ hạ, tiểu nhân hôm nay không có mang theo vật này. Phải trở về lấy mới được. Vậy còn chờ gì nữa? Mau chóng trở về đi. Trẫm sẽ ở đây đợi ngươi. Vâng. Cái hỏa thương này thật sự lợi hại như lời ngươi nói sao? Có thể lấy mạng người trong khoảng cách 100 bước. Điện hạ, 100 bước này chỉ mới là bắt đầu thôi. Nếu như nghiên cứu kỹ, đừng nói là 100 bước, cho dù là 1000 bước, lấy thủ cấp của một người cũng tuyệt đối không thành vấn đề. Lợi hại đến vậy sao? Này Diệp huynh, huynh mau cho phụ hoàng và ta xem thử đi. Tuân lệnh điện hạ. Bệ hạ cẩn thận. Có gì mà phải sợ chứ? Diệp Hạo nếu như có ý muốn hại trẫm thì đã sớm hại rồi, hà tất phải đợi đến lúc này? Bệ hạ nói phải, là lão nô hồ đồ. Bệ hạ, những điều mà Trần Công Công vừa lo lắng cũng không phải là không có lý. Cái hỏa thương này uy lực tuy lớn, nhưng đồng thời cũng có những rủi ro tiềm ẩn. Nếu như vật này bị nổ tung, vậy thì những người xung quanh e rằng đều sẽ gặp tai ương. Còn có chuyện như vậy nữa sao? Vậy nên xin bệ hạ và thái tử tạm thời lui lại để tránh làm tổn thương đến long thể của bệ hạ. Được. Điện hạ, xin hãy lui về phía sau một chút. Huynh không sợ, bổn vương có gì mà phải sợ chứ? Nếu thái tử đã nhất quyết không lui, vậy thì cứ để mặc đi. Nhìn cho kỹ vào đấy, học hỏi cho tốt vào. Vâng. Diệp huynh, bây giờ huynh có thể bắt đầu được rồi chứ? Điện hạ, vậy thì ngài cứ xem cho kỹ đi, nhanh lên. Người đâu? Mau mang cái bia ra đây. Cái bia này bị bắn thủng hết rồi. Cái gì? Toàn bộ đều bị bắn thủng hết rồi sao? Mang lại đây cho trẫm xem. Cái thứ này, nếu như bắn vào người, sẽ như thế nào? Chắc sẽ bị bắn đến mức thịt nát xương tan, phải không? Bệ hạ, cái hỏa thương này uy lực cũng lớn quá rồi. Có Diệp huynh đây, lại thêm hỏa thương trong tay, thì đám mọi dợ Kim Quốc kia còn đáng sợ gì nữa? Có vũ khí thần binh này trong tay, đám mọi dợ Kim Quốc không còn đáng lo ngại. Diệp Hạo, thứ đồ này một ngày nhanh nhất có thể sản xuất được bao nhiêu? Bẩm bệ hạ, vật này nếu được sản xuất theo dây chuyền, mỗi ngày có thể tạo ra 100 khẩu. Chỉ có 100 khẩu thôi sao? Bệ hạ, hỏa thương này đòi hỏi công nghệ vô cùng tinh xảo, chỉ cần sơ sẩy một chút thôi là dễ làm bị thương người của mình. Cho nên tốc độ một ngày 100 khẩu này đã là giới hạn rồi. Thật đáng tiếc. Chiến sự ở Bắc Cương đang đến gần. Nếu ngươi có thể làm nhanh hơn chút thì được. Có hỏa thương này có thể giảm bớt thương vong cho tướng sĩ rất nhiều. Thật ra muốn nhanh hơn nữa cũng không phải là không có cách. Diệp huynh, huynh lại nghĩ ra được biện pháp gì sao? Có thể đổi đoạn thương này thành trường thương. Như vậy thì vừa nâng cao được hiệu suất sản xuất, lại vừa có thể tăng thêm uy lực sát thương của nó. Vậy còn chờ gì nữa? Chúng ta làm ngay thôi. Diệp huynh,
Sau này huynh sẽ không giống như mấy lão học giả kia chứ, suốt ngày lo lắng cho nước cho dân đấy chứ. Đúng rồi Diệp huynh, đại pháo mà huynh nói trước kia chế tạo đến đâu rồi? Tiểu nhân làm việc, xin bệ hạ, điện hạ cứ yên tâm, đại pháo thật ra đã sớm chuẩn bị xong, chỉ là cần một khoảng đất trống trải để thí nghiệm mà thôi. Nếu không thì không có cách nào thi triển được. Không biết hôm nay bệ hạ có thời gian không? Có. Bệ hạ, thái tử điện hạ, nhân nghĩa bá theo lời dặn đã dọn dẹp hết người xung quanh rồi. Đa tạ công công. Phú quý, chuẩn bị châm ngòi đi. Vâng. Thứ này thật sự có uy lực lớn như ngươi nói sao? Đúng vậy Diệp huynh, chỉ một món đồ nhỏ như vậy cũng có thể khai sơn phá thành sao? Chuyện này có phải là hơi quá rồi không? Bệ hạ điện hạ, cứ xem tiếp đi rồi biết. Châm ngòi, tuân lệnh thiếu gia. Điện hạ bệ hạ, mau bịt tai lại đi. Bịt tai làm gì? Diệp huynh, huynh lại giở trò gì đấy? Thái tử cứ làm theo là được. Sao thế này? Chẳng lẽ gặp phải động đất rồi sao? Đây chính là uy lực của Hồng Y đại pháo mà ngươi nói sao? Quá lợi hại. Đừng nói là khai sơn phá thành, san bằng núi non cũng không thành vấn đề. Hồng Y đại pháo này có thể sản xuất hàng loạt được không? Bẩm bệ hạ, công đoạn chế tạo Hồng Y đại pháo này còn phức tạp hơn cả hỏa thương, cho nên rất khó sản xuất hàng loạt. Nhưng nếu đạt đến một số lượng nhất định, đối phó với đám mọi dợ Kim Quốc kia tuyệt đối không thành vấn đề. Được. Rất tốt. Thời gian còn lại này, ngươi cứ chuyên tâm chế tạo Hồng Y đại pháo và hỏa thương đi. Cần gì cứ nói với trẫm. Vâng, bệ hạ. Bệ hạ. Sao thế? Bệ hạ, sứ thần Tây Hạ đã đến Lâm An rồi. Cái gì? Sứ thần Tây Hạ? Bọn họ đến làm gì? Sứ thần Tây Hạ ở ngoài hoàng cung kêu gào rằng nếu muốn giữ vững ngai vàng nước Đại Sở ta thì ngoan ngoãn đem 13 châu vùng Tây Bắc dâng cho bọn họ. Nếu không, nhất định sẽ khiến Đại Sở ta không được yên ổn. Cái gì? Bọn họ thực sự nói như vậy sao? Thái tử điện hạ, không chỉ có vậy, bọn họ còn chỉ đích danh kêu gào bảo chúng ta đem Vĩnh An công chúa gả cho nhị hoàng tử của bọn họ. Cái tên chỉ biết ăn chơi suốt ngày đó, chỉ bằng hắn mà cũng muốn cưới muội muội ta sao? Hắn xứng sao? Muốn trẫm đem Vĩnh An công chúa gả đi? Đúng là si tâm vọng tưởng. Sứ thần Tây Hạ này là loại người gì, lại dám công khai gây hấn với Đại Sở ta? Với quốc lực của bọn chúng đương nhiên là không đủ. Đại Sở ta lật tay là diệt được, nhưng Kim Quốc vẫn luôn lăm le bên cạnh. Đại Sở ta vẫn chưa rảnh tay để mà dạy dỗ bọn chúng. Tây Hạ này chính là cậy vào điểm đó, nên cứ thỉnh thoảng lại đến gây sự một phen, nhân cơ hội vơ vét chút lợi lộc. Trong đó sẽ có một ngày bổn vương nhất định sẽ san bằng Tây Hạ, tự tay lấy mạng cái tên nhị hoàng tử khốn nạn kia để hạ cơn giận hôm nay. Bệ hạ điện hạ, hiện tại tuy không thể lập tức xuất quân bình định Tây Hạ, nhưng thần có một kế có thể làm nhược nhuệ khí của đám Tây Hạ này. Nếu ngươi đã có chủ ý rồi, vậy thì cứ việc mà làm. Vậy còn chờ gì nữa? Chúng ta mau đi dạy dỗ bọn chúng thôi. Hoàng đế Đại Sở các ngươi đâu? Sao còn chưa ra? Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng gặp Hoàng đế Đại Sở ta? To gan. Là ai lại dám nói chuyện với bổn sứ giả như vậy? Ta thấy kẻ lớn mật là các ngươi mới đúng. Gặp Thái tử Đại Sở ta mà dám không quỳ. Ta còn tưởng là ai mà kiêu ngạo như vậy, hóa ra là Thái tử Đại Sở. Bổn sứ giả thời gian có hạn, không có thời gian lãng phí với ngươi. Mau chóng gọi phụ hoàng ngươi ra đây. Chuyện mà bổn sứ giả muốn nói, một thái tử nho nhỏ còn chưa đủ tư cách quyết định. Nói chuyện. Xin lỗi, bổn vương căn bản không tính nói chuyện với các ngươi. Cái gì? Không sợ Tây Hạ ta phái binh sang Đại Sở sao? Có bản lĩnh thì cứ việc tiến quân. Đại Sở ta trên dưới cứ vớ đại một người nào đó thì cũng là một nhân tài. Được. Rất được. Vô cùng được. Kể từ khi Long Kỵ Tây Hạ ta được thành lập cách đây 3 năm, chưa từng có ai dám coi thường chúng ta như vậy.
Long Kỵ Tây Hạ là cái thá gì chứ? Lợi hại lắm sao? Thằng nhãi danh, Long Kỵ Tây Hạ ta, tung hoành thiên hạ, là thiên hạ đệ nhất kỵ binh. Loại tôm tép như ngươi cũng xứng nhắc đến sao? Thiên hạ đệ nhất, ta thấy chưa chắc đâu. Nhóc con, nếu ngươi không tin, chúng ta so tài thử xem. So tài? So tài kiểu gì? Lần này bọn ta đến, mang theo 50 người. Ngươi nếu đã khinh thường Long Kỵ Tây Hạ của bọn ta, không bằng ngươi cũng dẫn 50 người, hai bên kết trận đối đầu. Ai thắng ai thua, rõ như ban ngày. Được. Quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Ngươi chắc chứ? Ta chắc chắn. Long Kỵ Tây Hạ bọn ta, từ khi thành lập đến nay, chưa từng sợ ai. Đừng nói là 50 người. Cho dù cả nước đại sở của ngươi, thêm gấp đôi số người nữa, tuyệt đối không phải là đối thủ của Long Kỵ Tây Hạ. Lại còn muốn một địch hai. Bọn họ thật là kiêu ngạo. Điện hạ, đừng nóng. Cứ để tại hạ cho chúng một bài học. Đối phó với đám man dợ các ngươi, căn bản không cần đến quân đội gì cho mệt. Ta phái vài tên gia đình là đủ rồi. Tiểu tử ngươi đúng là ngông cuồng, hy vọng đến khi đối đầu, đừng có bị Long Kỵ Tây Hạ ta dọa cho té ra quần là được. Được thôi. Vậy chúng ta cứ chờ xem. Xin điện hạ lập tức chuẩn bị sân bãi để lâm trận giao tranh. Bây giờ đi chuẩn bị luôn sao? Không sai, chính là bây giờ. Được. Bổn vương bây giờ sẽ đi chuẩn bị sân bãi. Khoan đã là tỷ thí, vậy mà không có tiền cược, chẳng phải rất vô vị sao? Vậy xin hỏi, người muốn cược gì? Lúc ở Tây Hạ, đã nghe nói Vịnh An công chúa của đại sở, dung mạo xinh đẹp như tiên, là một mỹ nhân, có một không hai. Chi bằng lấy nàng làm tiền cược thì sao? Láo xược, Vịnh An công chúa thân phận tôn quý, sao có thể đem ra làm trò đùa như vậy? Sợ rồi sao? Sợ rồi thì không cược nữa. Nếu như các ngươi thua thì sao? Nếu như bọn ta thua, các ngươi cứ ra bất kỳ điều kiện gì. Tốt. Nếu như ngươi thua, vậy thì để cái đầu của ngươi ở lại đại sở này thì sao? Được. Thái tử, đã cá cược xong. Diệp huynh, cái này, bọn man dợ này chán sống. Sao chúng ta không tọa nguyện cho chúng? Thái tử điện hạ, chuyện này liên quan đến công chúa điện hạ, tuyệt đối không thể qua loa như vậy. Bổn vương chỉ có một muội muội này thôi. Diệp huynh, huynh nắm chắc không? Chắc. Được. Bổn vương quyết định. Cực đi. Thái tử, ngàn lần không được. Bổn vương đã quyết, không cần nhiều lời. Hồ đồ. Lần này xong rồi, chúng ta thua chắc rồi. Xem việc tốt mà ngươi đã làm kìa. Làm tốt lắm. Chờ ta thắng xong, ta có thể cầu xin hoàng đế đại sở tha cho ngươi một mạng. Ta khuyên các ngươi đừng mừng vội. Phần thắng thuộc về tay ai còn chưa biết đâu. Cứ chờ xem. Công chúa, không xong rồi. Vừa rồi thái tử điện hạ cùng người Tây Hạ đã ký kết một vụ cá cược. Tiền cược chính là công chúa điện hạ người. Nếu thua thì sẽ gả người cho nhị hoàng tử của Tây Hạ. Cái gì? Công chúa tất cả đều tại. Cái tên Diệp Hạo kia, nếu không phải hắn cứ luôn xúi giục thái tử điện hạ, thái tử điện hạ cũng sẽ không đồng ý. Diệp công tử không phải là người lỗ mãng. Nếu như hắn đã đồng ý thì chắc chắn là có biện pháp. Công chúa điện hạ, đây là lúc nào rồi? Người còn biện hộ cho Diệp Hạo kia. Hơn nữa, hắn có thể có biện pháp gì chứ? Nô tỳ nghe nói Long Kỵ Tây Hạ thực lực kinh người, nghe nói không ai địch nổi, chính là đệ nhất thiên hạ. Diệp Hạo này làm sao có thể là đối thủ của người Tây Hạ? Người khác có lẽ không có cách, nhưng ta tin Diệp công tử nhất định có cách. Bệ hạ, thần nghe nói Long Kỵ Tây Hạ từ khi thành lập đến nay chinh chiến khắp nơi, liên tục thắng trận, chưa bao giờ thua. Muốn đối phó với bọn chúng, e rằng không phải là chuyện dễ dàng gì. Bệ hạ, đều tại Diệp Hạo đó. Nếu không phải hắn ở bên cạnh cứ xúi giục, thái tử điện hạ cũng tuyệt đối sẽ không đáp ứng cuộc cá cược vô vọng này. Đưa Diệp Hạo đến đây. Tuân lệnh bệ hạ. Bệ hạ, Diệp công tử đến rồi. Thần Diệp Hạo bái kiến bệ hạ.
Trận chiến này, ngươi có tự tin không? Bẩm bệ hạ, nếu trận chiến này không thể toàn thắng, Diệp Hạo Thần nguyện tự kết liễu tạ tội. Phụ hoàng, Diệp huynh, mọi thứ đã chuẩn bị xong xuôi, tỉ thí lúc nào cũng có thể bắt đầu. Cứ tận lực là được, đối phó với đám man di này. Không cần phải liều mạng, đại sở ta đường đường. Dù có tệ đến đâu, cũng không đến mức bị một nước man di nhỏ bé tùy ý nắm thóp. Diệp huynh, ngàn vạn lần phải cẩn thận. Nhìn bộ dạng của tên nhãi đó, Long Kỵ Tây Hạ, e rằng không dễ đối phó đâu. Điện hạ yên tâm, trận chiến này đại sở ta nhất định thắng. Người đâu, mang rượu nho mà bổn vương vừa ướp lạnh mang lên đây. Diệp huynh, uống một chén thêm dũng khí. Điện hạ, đối phó với một đám man di còn con, cần gì phải uống rượu thêm dũng khí. Xin điện hạ, hãy cất giữ phần rượu của tại hạ. Đợi ta thu thập xong đám man di Tây Hạ kia, rồi trở về cùng điện hạ ăn mừng. Thấy thế nào? Đợi huynh Khải Hoàn trở về, chúng ta sẽ uống một trận thật đã đời. Tham kiến phụ hoàng. Vĩnh An, muội muội, sao muội lại đến đây? Phụ hoàng, nhi thần muốn đích thân vì đại sở đánh chống trợ chiến. Công chúa điện hạ, không thể được, người là thân phận ngàn vàng, sao có thể làm chuyện này? Thật sự là quá mất thể diện, không hợp quy củ. Không có gì là không hợp quy củ cả. Bổn cung là nữ nhân hoàng tộc, vì thần dân đại sở đánh chống trợ uy, thì có sao? Công chúa điện hạ, người phải suy nghĩ kỹ. Cứ theo lời Vĩnh An, trẫm chuẩn tấu. Đa tạ phụ hoàng thanh toàn. Thiếu gia, thiếu gia, công chúa điện hạ đến rồi. Công chúa điện hạ, sao người lại đến đây? Đao kiếm vô tình, mong Diệp công tử cẩn thận. Vĩnh An sẽ vì Diệp công tử mà đánh chống cổ vũ. Công chúa đích thân đánh chống. Vậy thì làm phiền công chúa rồi, đợi tại hạ Khải Hoàn trở về, sẽ đích thân đến bái tạ công chúa. Phú quý, vâng thiếu gia, mọi thứ chuẩn bị thế nào rồi? Thiếu gia yên tâm, đã theo như lời ngài dặn dò, đem 50 xạ thủ hỏa thương xếp thành hàng phía trước, chỉ chờ ngài ra lệnh một tiếng, nhất định sẽ đánh cho đám man di kia tan tác tơi bời. Được. Thiếu gia. Công chúa, chờ ta. The film was translated and narrated by M Media. Hoàng đế đại sở, cuộc thi này sắp bắt đầu rồi. Không bằng chúng ta đánh cược thêm một ván nữa, cược xem Diệp Hạo này có thể trụ được bao lâu trước mặt Long Kỵ Tây Hạ của ta. Không cần đâu, Diệp huynh lấy mạng các ngươi, cũng như lấy mạng gà chó vậy. Dễ như vậy đấy. Anh em, đám phế vật đại sở này coi thường binh lính Tây Hạ chúng ta phải làm sao đây? Lấy mạng hắn. Anh em, theo ta lên ngựa, lấy mạng những kẻ không biết điều ở đại sở kia. Bắn. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Diệp huynh, quả nhiên không làm bổn vương thất vọng. Những thứ kia trong tay bọn họ là gì vậy? Trước đây chưa từng thấy bao giờ. Uy lực của hỏa thương này lại lớn đến vậy sao? Chỉ trong chớp mắt đã khiến cho Long Kỵ Tây Hạ lừng danh ngã xuống hơn một nửa. Rốt cuộc đây là cái gì? Đây là hỏa thương do nhân nghĩa bá của đại sở ta mới phát minh ra. Thế nào? Uy lực không tệ chứ? Hỏa thương. Bẩm bệ hạ, tiểu nhân không làm nhục mạnh, hơn 50 kỵ binh Long Kỵ Tây Hạ đã bị tiểu nhân bắn ngã ngựa. Tốt, rất tốt. Thưởng ngàn lượng hoàng kim. Tạ bệ hạ. Thái tử điện hạ, không biết rượu của tại hạ còn lạnh không? Lạnh, đương nhiên lạnh. Người đâu, mau đi lấy. Tạ điện hạ ban rượu.
Rượu ngon. Đúng rồi. Quý sứ, hơn 50 kỵ binh Long Kỵ Tây Hạ đã bị tại hạ bắn ngã ngựa. Không biết khi nào thì thực hiện ước định đây. Ước định vừa rồi chỉ là nhị hoàng tử nói đùa thôi, xin đừng để trong lòng. Nhị hoàng tử, ý của quý sứ là nuốt lời phải không? Cũng không phải là muốn nuốt lời, nhưng mà cái ước định này chúng ta có thể đổi cách thực hiện. Đổi cách, ví dụ như bảo ngọc Tây Hạ của bọn ta nổi tiếng khắp thế gian, bọn ta có thể lấy ra cả 100 khối tất cả bảo ngọc từ trước đến giờ để tỏ lòng xin lỗi. Cái thứ ngọc bích khốn nạn gì? Ta nói cho người biết, trong mắt ta chỉ là mấy thứ đá vụn vô dụng mà thôi. Các ngươi muốn gì? Chỉ cần bọn ta có, sẽ dâng hết cho các ngươi. Bọn ta không muốn gì cả, chỉ là muốn cái mạng của vị nhị hoàng tử nhà ngươi. Ngươi dám sao? Bổn vương ở ngay đây, có bản lĩnh không sợ khai chiến với Tây Hạ ta thì cứ đến lấy mạng bổn vương đi. Thật sự cho rằng ta không dám lấy mạng các ngươi sao? Nhân nghĩa bá, có gì thì từ từ nói, ngàn vạn lần đừng nóng vội. Vừa rồi không phải nói muốn lấy mạng bổn vương sao? Sao bây giờ lại nhún bước? Ở đây nói nhảm cái gì vậy? Có bản lĩnh cứ đến lấy mạng bổn vương đi. Diệp huynh, lấy mạng tên khốn nạn này đi. Có chuyện gì? Bổn vương và huynh cùng nhau gánh vác. Không được. Thái tử điện hạ, hắn là nhị hoàng tử Tây Hạ, nếu như lấy mạng hắn, Tây Hạ nhất định sẽ khai chiến với đại sở ta, không được lấy mạng. Lấy mạng. Vâng, bệ hạ. Nhị hoàng tử, các người điên rồi sao, lại dám lấy mạng nhị hoàng tử? Tây Hạ bọn ta nhất định sẽ báo thù, đến lúc đó sẽ khiến đại sở gà chó không tha. Hoang đường. Vừa rồi ngươi cũng thấy rồi đấy, cái mà Tây Hạ các ngươi tự hào nhất, Long Kỵ Tây Hạ, ở trước mặt đội hỏa thương của đại sở ta, căn bản không chịu nổi một kích. Nếu Tây Hạ các ngươi muốn vong quốc, vậy thì cứ việc xông lên đi. Ngươi tiễn khách. Diệp huynh, vừa rồi huynh thật sự quá ngầu. Cái tên nhị hoàng tử kia vừa rồi còn khoe khoang Long Kỵ Tây Hạ của bọn họ thiên hạ vô địch, kết quả gặp phải hỏa thương của ngươi thì không chịu nổi một kích. Đó là đương nhiên. Nhân nghĩa bá cũng quá lợi hại rồi. Mấy tên Long Kỵ Tây Hạ kia ở trước mặt hỏa thương thì chẳng khác gì giấy dán. Ta đã sớm nói rồi, Diệp công tử khẳng định sẽ không thua đám người man dợ kia. Bệ hạ giá đáo. Tham kiến bệ hạ. Lần này đánh lui người Tây Hạ, rạng danh nước ta chính là nhờ nhân nghĩa bá. Diệp công tử quả nhiên là thiếu niên anh hùng. Bệ hạ, Diệp công tử tạo ra loại binh khí có lợi cho quốc gia này, đáng lẽ phải được trọng thưởng. Truyền chỉ ý của trẫm, nhân nghĩa bá tạo ra hỏa thương, có công ở hiện tại, lợi ích tồn tại muôn đời. Kể từ ngày hôm nay tấn thăng làm hầu, gọi là nhân nghĩa hầu. Bệ, cái này chúc mừng nhân nghĩa hầu. Cảm ơn. Diệp công tử, xin dừng bước. Công chúa gọi ta. Có chuyện gì? Không có gì, chỉ là muốn chúc mừng Diệp công tử. Hôm nay còn phải cảm ơn công chúa vì ta mà đánh trống cổ vũ. Đúng rồi, ta còn hy vọng công chúa đừng để ý chuyện ta lấy công chúa ra làm tiền đặt cược. Diệp công tử nói quá lời rồi, ta không để ý đâu. Hơn nữa, ta tin rằng huynh nhất định sẽ thắng. Diệp huynh, cuối cùng cũng tìm được huynh rồi. Ca Diệp công tử, hai người cứ nói chuyện đi. Ta xin phép cáo từ trước.
Diệp huynh, ngày thường muội muội của ta đối với người khác luôn tỏ ra vẻ mặt lạnh lùng khó gần, sao lại đặc biệt thân thiết với huynh như vậy? Diệp huynh, chẳng lẽ muội muội của ta thích huynh rồi sao? Điện hạ, ngài nói đùa gì vậy? Làm gì? Có chuyện đó. Chắc chắn là vậy rồi. Diệp huynh, ta coi huynh là huynh đệ, không ngờ huynh lại nhắm vào muội muội của ta. Điện hạ, oan uổng quá, điện hạ. Đừng giải thích nữa. Ta thấy hết rồi. Vừa nãy ở trên đại điện, mắt huynh thiếu chút nữa là rớt vào người muội muội ta rồi. Tuy rằng ta rất khó chịu, nhưng muội muội ta rồi cũng có ngày phải gả đi. Ít nhất ta còn biết rõ huynh gả cho huynh còn hơn gả cho người khác. Điện hạ, còn không phải sao? Cái này, thấy chưa? Dã tâm của huynh giấu không được rồi. Rõ ràng là thích muội muội ta mà còn không chịu thừa nhận. Điện hạ, ngài cứ nhìn tuổi của ta bây giờ, chẳng phải ta cũng đã đến tuổi phải kết hôn rồi sao? Cho nên cũng phải vì chuyện chung thân của mình mà suy tính chứ, đúng không? Thái tử điện hạ đã nói đến nước này rồi, vậy ngài có cách nào có thể giúp ta đạt thành tâm nguyện không? Tự nghĩ cách đi. Thái tử điện hạ của ta ơi, thế này đi, chỉ cần ngài có thể giúp ta đạt thành tâm nguyện, ta sẽ nghĩ cách tạo cho ngài một cái kính viễn vọng để ngài chơi. Thế nào? Kính viễn vọng? Kính viễn vọng là gì? Kính viễn vọng ấy, nghĩa đen của nó là có thể nhìn thấy những nơi rất xa. Cũng có thể gọi nó là kính ngàn dặm. Thật sự được hả? Ta nói cho ngài biết, ngài cầm kính viễn vọng ở trên đỉnh núi, nhìn về phía hoàng cung, thì bên trong bên ngoài hoàng cung, mọi thứ đều có thể nhìn thấy rõ ràng. Diệp huynh, huynh nói thật đó hả? Đương nhiên là thật rồi. Điện hạ, chỉ cần ngài giúp ta đạt thành tâm nguyện, ta lập tức làm cho ngài một cái. Được. Chuyện hôn sự của huynh và muội muội ta cứ để bổn vương lo. Điện hạ, ngài đi đâu vậy? Đương nhiên là đi cầu thân cho huynh rồi. Cái trực tiếp vậy luôn sao? Bệ hạ có đồng ý không vậy? Bệ hạ, thái tử điện hạ đến rồi. Sao con lại đến nữa rồi? Phụ hoàng, nhi thần đến cầu thân. Cầu thân? Cái thằng này còn lại làm loạn gì nữa vậy? Phụ hoàng bớt giận. Lần này nhi thần không phải đến cầu thân cho bản thân, nhi thần đến cầu thân cho Diệp Hạo. Diệp Hạo? Thằng nhóc Diệp Hạo đó muốn cưới ai? Hắn muốn cưới muội muội của con, Vĩnh An công chúa đó. Cũng không phải là không thể, nhưng điều này còn phải xem ý của Vĩnh An thế nào đã. Chuyện của muội muội, nhi thần có thể đi hỏi. Công chúa, lúc đó người không thấy, Diệp công tử cưỡi ngựa, đối mặt với đám long kỵ Tây Hạ đang lao tới, sắc mặt không đổi, bình tĩnh không loạn, thong dong chỉ huy đội hỏa thương. Chỉ thấy đội hỏa thương của hắn bắn vài phát đã khiến đám long kỵ Tây Hạ kiêu ngạo toàn bộ đều ngã ngựa. Muội muội, muội có đó không? Muội muội, thằng nhóc Diệp Hạo đó muốn cưới muội, muội có bằng lòng gả cho nó không? Ca, huynh đang nói linh tinh gì vậy? Diệp công tử muốn cầu thân, sao ta không biết chuyện này? Chuyện này phụ hoàng có biết không? Phụ hoàng không biết, ta cũng không dám nói. Muội nói gì đi chứ? Diệp Hạo hắn muốn cưới muội, muội có bằng lòng gả cho hắn không? Cha mẹ đặt đâu? Con ngồi đấy. Phụ hoàng nói gì thì là cái đó, ta cứ thế mà làm thôi. Muội nói cái gì vậy? Muốn gả hay không muốn gả? Muội nói một câu dứt khoát xem nào. Là nữ nhân hoàng tộc, chuyện hôn nhân đại sự đều do phụ hoàng quyết định. Muội, chuyện của phụ hoàng để ta đi hỏi lại xem sao. Vĩnh An thật sự nói như vậy sao? Đúng vậy. Vĩnh An cũng thật là chỉ có nói một câu thôi, cũng không chịu nói thẳng ra. Chẫm sao lại sinh ra
Một đứa ngốc như con vậy hả? Con cũng không nghĩ cho kỹ xem. Vĩnh An rõ ràng là đã để ý tới cái thằng nhóc họ Diệp này rồi. Nếu không thì trẫm đã giới thiệu bao nhiêu con cháu quan văn võ trẻ tuổi tài tuấn. Nó cứ luôn luôn từ chối, còn chả chịu mở miệng nói. Cái câu cha mẹ đặt đâu ngồi đấy nữa là. Thì ra bọn họ sớm đã tâm đầu ý hợp rồi. Hóa ra chỉ có một mình con là thằng ngốc. Mau cút ngay cho trẫm, đừng có ở đây làm trẫm chướng mắt. Còn nữa, đi lấy bát tự của Diệp Hạo về đây. Dạ. Điện hạ, mối hôn sự này thật sự thành rồi sao? Đúng vậy. Mau mang bát tự của ngươi đến đây. Không biết tại sao, càng nhìn khuôn mặt ngươi, ta càng thấy ghét. Điện hạ chờ một lát, Tiểu Hồng, mau đi tìm cha ta, mang bát tự của ta đến đây. Đi ngay đi, nhanh lên. Vâng thiếu gia, chuyện ta hứa với ngươi đã làm được rồi. Cái kính viễn vọng ngươi hứa với ta đâu? Điện hạ, chờ một lát. Tiểu nhân đã chuẩn bị sẵn cho ngài rồi đây, mau mở ra. Điện hạ, ngài xem này. Cái này, cái kính viễn vọng này dùng như thế nào vậy? Điện hạ, lại đây, ngài xem này. Ngài dùng mắt nhìn vào bên này của kính viễn vọng, nhìn đồ vật bằng bên này. Sau đó, nhắm một mắt lại, dùng mắt còn lại để nhìn. Ngài thử xem. Trời ơi! Điện hạ, cẩn thận. Điện hạ không sao chứ? Không sao. Điện hạ thấy thế nào? Hiệu quả của kính viễn vọng này có vừa ý không? Lợi hại thật. Quá lợi hại. Khoảng cách xa như vậy mà có thể nhìn người rõ ràng như vậy. Cả mấy nốt rỗ trên mặt phú quý ta cũng nhìn rõ một một. Phải rồi. Cái kính hiển vi mà ngươi nói trước đó có giống cái này không? Kính hiển vi với cái kính viễn vọng này, nguyên lý của cả hai là giống nhau, nhưng mà công nghệ chế tạo kính hiển vi lại càng thêm tinh xảo, cho nên chế tạo cũng càng thêm khó khăn. Ra là vậy. Thái tử điện hạ, thời gian không còn sớm nữa, ta cũng nên về rồi. Cung tiễn thái tử điện hạ. Hạo Nhi, ta không phải đang nằm mơ đấy chứ? Con thật sự muốn cầu thân công chúa. Cha, chuyện này còn phải đợi thánh chỉ của bệ hạ. Phú quý, mau đi tính toán lại hết sổ sách ở trong nhà đi. Hạo Nhi muốn cầu thân công chúa thì không thể nào làm nhỏ được. Quá tốt rồi. Này, nghe cho kỹ đây. Hôm nay chúng ta phải tập trung tinh thần gấp 12 lần. Thiếu gia nhà chúng ta sắp trở thành phò mã ra đó. Chúng ta không thể làm mất mặt ngài ấy được. Mấy người các ngươi đi bên kia, ngươi đi bên này. Nghĩ gì đấy? Nhanh lên, bên này nhanh lên. Này, còn ngươi làm gì đấy? Đừng có gọi nữa. Hấp tấp. Cha xem này. Hạo Nhi, ngày mai con sẽ làm đại hôn với công chúa rồi. Con xem, còn cần chuẩn bị gì nữa không? Cha ơi, cả cha còn không biết phải chuẩn bị gì. Đây là lần đầu tiên con kết hôn, con làm sao biết phải chuẩn bị gì chứ? Cha chẳng phải là bận đến hồ đồ rồi sao? Được, vậy con về phòng xem trước. Cái sân này giao cho cha lo liệu đấy. Đi. Được, cha lo liệu cẩn thận đấy. Không ngờ thời gian trôi nhanh như vậy. Đến thời cổ đại này cũng đã được hơn nửa năm rồi. Đời này vốn chỉ muốn làm một thiếu gia, ăn chơi lêu lỏng, vô công dỗi nghề. Không ngờ lại vô tình đẩy nhanh công nghệ của thế giới này vượt bậc cả mấy chục năm sau. Nếu cứ phát triển như thế này, nhiều nhất là 100 năm nữa, Đại Sở sẽ thống trị vùng đất này mất. Đại nhân, chẳng lẽ chúng ta cứ như vậy mà trở về sao? Trở về? Đầu ngươi có vấn đề sao? Nhị hoàng tử bị lấy mạng rồi, Long Kỵ Tây Hạ cũng toàn quân bị diệt. Bây giờ trở về, ngươi và ta còn có mạng để về sao? Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao?
Chính là cái thằng nhóc họ Diệp kia đã lấy mạng nhị hoàng tử, tuyệt đối không để hắn sống sót. Nếu không tin tức truyền về, không chỉ có chúng ta, người nhà của chúng ta đều phải chôn cùng. Vậy còn chờ gì nữa? Lấy mạng thằng nhóc đó đi. Đừng vội. Thằng nhóc họ Diệp này thân phận tôn quý, trong nhà có rất nhiều hộ vệ. Bây giờ xông vào chỉ uổng công mất mạng. Chúng ta về thu xếp trước đã. Tối đến rồi tính. Vâng, nghe đại nhân sắp xếp. Đám người các ngươi, theo ta. Vâng. Đại nhân, có cần lấy mạng hắn không? Không cần, đừng quên mục đích của chúng ta. Đừng đánh rắn động cỏ, lỡ dở đại sự. Vâng. Có thích khách. Mau lên người đâu, bắt thích khách. Có thích khách. Động thủ. Bọn Tây Hạ này quả nhiên đến rồi. Có chuyện gì vậy? Phú quý không phải nói có thích khách sao? Thích khách đâu? Đến vừa hay. Cả ba người đều ở đây, đỡ cho ta phải đi tìm từng người. Ngươi là ai? Ngươi muốn làm gì? Đến Diệp phủ làm gì? Ta là ai không quan trọng. Quan trọng là Diệp Hạo ở đâu. Ta có một món nợ với hắn, cần phải tính cho rõ ràng. Sư phụ ta hiện không có ở Diệp phủ. Ngươi là cái thá gì? Không sao cả. Đợi lấy mạng hết các ngươi, hắn tự nhiên sẽ xuất hiện. Diệp Hạo, còn không mau buông súng xuống. Không phải. Bên này, những thích khách kia ở bên này. Vũ khí của ngươi, dù lợi hại đến đâu, cũng chỉ có một người. Chúng ta đông người, vậy thì xem đao của các ngươi nhanh, hay là súng trong tay ta nhanh. Ai lên trước? Lấy mạng hắn. Thiếu gia, người thế nào rồi? Không sao chứ? Ta không sao. Vậy những người Tây Hạ này xử trí thế nào? Bọn Tây Hạ này nửa đêm quấy rầy giấc mộng của người khác. Tìm chỗ chôn đi, đỡ phải nhìn thấy chướng mắt. Nổ súng. Bệ hạ. Sao? Lại có chuyện gì nữa? Vừa rồi, tàn dư Tây Hạ lẻn vào Diệp phủ, muốn ám sát Diệp hầu tước để báo thù cho nhị hoàng tử của chúng. Cái gì? Thằng nhóc Diệp Hạo đó có bị gì không? Diệp hầu tước có súng phòng thân, không sao cả. Không sao là tốt rồi. Bệ hạ, vậy hôn lễ của công chúa điện hạ và Diệp hầu tước định vào ngày mai, có cần tiếp tục không? Nếu như Diệp Hạo không có gì đáng ngại, hôn lễ đương nhiên cử hành như dự kiến. Công tử xem, hôm nay thời tiết thật đẹp. Đúng vậy, công tử. Đó là đương nhiên rồi. Diệp huynh. Thái tử điện hạ. Sao ngài lại đến đây? Muội muội của bổn vương kết hôn, bổn vương không thể đến sao? Điện hạ nói vậy là sao chứ? Nghe nói, hôm qua, huynh suýt chút nữa bị bọn Tây Hạ kia lấy mạng rồi. Điện hạ, tối qua, nếu không phải phú quý thức dậy đi vệ sinh, vừa hay bắt gặp, có lẽ thật sự có khả năng đó. Hoàn toàn không coi đại sở ta ra gì. Theo ta thấy, đợi khi đội kỵ binh hỏa thương được thành lập, thì việc đầu tiên là sẽ đi tấn công bọn chúng, cho bọn chúng nếm thử cái gì gọi là thiên uy đáng sợ, cái gì gọi là nổi giận lôi đình. Điện hạ, chuyện này cũng phải đợi khi hỏa thương quân được thành lập rồi mới nói được. Hơn nữa, hôm nay là ngày đại hỷ của ta, đừng nên bàn những chuyện này nữa. Đúng, hôm nay là ngày đại hôn của muội muội và huynh, không nhắc đến những chuyện này nữa. Huynh mau qua đó đi, đừng làm lỡ mất giờ lành. Đúng, thái tử điện hạ nói phải. Công chúa điện hạ,
Diệp phủ. Song hỉ. Để công chúa phải đợi một mình lâu như vậy. Công chúa điện hạ sẽ không trách tội ta chứ? Diệp công tử ngày thường hào hoa phong nhã, là một người rất tốt. Hôm nay vào lúc này lại như vậy sao? Công chúa không biết đó thôi. Tại hạ đây gọi là... Đây gọi là... chân thật. Công chúa, vì hôm nay ta và nàng đã bái đường thành thân, vậy sau này có nên đổi cách xưng hô, gọi ta là tướng công rồi không? Muốn ta đổi cách xưng hô cũng không phải không được. Chàng không phải được xưng là thi tiên của Lâm An sao? Nếu chàng có thể làm ra một bài thơ khiến ta hài lòng, vậy thì ta lập tức đổi cách xưng hô ngay. Lời này là thật chứ? Là thật. Chỉ là một bài thơ thôi mà. Công chúa, hãy nghe cho kỹ đây. Sinh tử khế khoát, giữ tử thành thuyết, chấp tử chi thủ, giữ tử giai lão. Sinh tử khế khoát, giữ tử thành thuyết, chấp tử chi thủ, giữ tử giai lão. Đêm xuân ngắn ngủi, đáng giá ngàn vàng. Tướng công,